Good afternoon, good morning, good evening, everyone. Ready to do the opening prayer. So today, I'm in Italy, it's on the mountain. So hosted by Jan and Paula. So they have beautiful space and place to meditate or practitioners. So very beautiful mountain view. That's why they requested this teaching here. I'm going to do opening prayer. Before opening prayer, so Jan, he's going to sing the Genje Mahamudra. He has memorized. Usually he sing the Genje Mahamudra. So we're going to opening prayer is singing today. Everyone happy? Okay, so now we're ready here. Okay, yeah. In the Indian language, Mahamudra Upadesha, in the Tibetan language, Chaja Chempo Minga Gangama, in the English language, the pith instructions called the Ganges Mahamudra. Intelligent Naropa who endures hardship, respects the Guru and their suffering, you who are fortunate, take this to heart. Mahamudra cannot be shown, just as two can show space to whom. Likewise, there's nothing to show in the nature Mahamudra. Relax and rest in the unaltered basic nature. If the bonds are loose, there's no doubt you'll be freed. Just as when you look in the center of space, seeing stops. Likewise, when the mind looks at mind, thought cease and unexcelled enlightenment is achieved. Just as clouds of mist dissipate in the expanse of the sky and seeing your own mind purifies the force of thought. The nature of space transcends color and shape, neither stained nor changed, but black or white. Likewise, the essence of your mind transcends color and shape, unpolluted by black or white qualities, misdeeds, or virtues. Just as the bright, clear essence of the sun cannot be obscured by the murk of 1,000 aeons, likewise, the luminous essence of your mind cannot be obscured by aeons of samsara. The space is given the appellation empty. There's nothing in space that can be described as such. Likewise, the mind is described as luminous. There's nothing to give a name, saying it's like this. Therefore, the nature of mind has always been like space. There are no phenomena at all, not contained within it. Let go of all bodily acts naturally at ease, not speaking. Your speech is empty, sounding like an echo. Don't think of anything with your mind. Look at the Dhamma that gets straight to the point. The body has no essence like a bamboo stalk. The mind, like the center of space, transcends conception, neither taking nor leaving, rest relaxed in its nature. When mind has no aim, that is Mahamudra. When you are habituated to that, you will achieve enlightenment. You will not see luminous Mahamudra through recitation of mantras, the paramitas, the Vinayas, sutras, or other baskets of scriptures, or through your own texts and philosophical schools. When wishes arise, luminosity is unseen, obscured. Keeping vows and samaya conceptually violates the actual. Not engaging mentally, free of all wishes, several rising, subsiding like ripples in water. If you don't transgress the non-abiding, unobservable meaning, you will not transgress samaya. This is the lamp in darkness. If free of all wishes you do not dwell in extremes, you will see the dharmas of all the scriptures. Settling into this meaning, you're freed from the prison of samsara. Resting evenly in this meaning incinerates all misdeeds and obscurations. This is taught to be the lamp of the teachings. Fools who take no interest in this meaning are always swept away by the river of samsara. The sufferings of the lower realms are inexhaustible. Pity the fools. You who want to be freed from inexhaustible suffering, follow a wise guru. When blessings enter your heart, your mind will be freed. Cheho, these samsaric dharmas are causes of pointless suffering. The things you've done are pointless, so look at the meaningful essence. Transcending all object and subject is the king of views. Having no distraction is the king of meditation. Freedom from bias and setting limits is the supreme king of conduct. Having no hope or fear reveals the result. Beyond objects, the nature of mind is clear. With no path to traverse, you've embarked on the path to Buddhahood. There's nothing to be used to. When used to that, you've achieved the unsurpassable.
Alas, examine worldly phenomena well. They cannot withstand analysis like dreams and illusions. Dreams and illusions do not exist in actuality. Therefore, as weariness and give up worldly affairs. Sever all ties of greed and hatred for samsaric objects. Meditate alone in forest or mountain retreats. Dwell in the nature of non-meditation. When you attain the unattainable, you attain Mahamudra. When branches and leaves grow from a tree, if you cut the single trunk, branches, the millions of branches wither. Likewise, if you cut the root of mind, the leaves of samsara wither. Even if darkness has collected for 1,000 aeons, a single lamp dispels together darkness. Likewise, your luminous mind instantly dispels the ignorance, misdeeds, and obscurations accumulated over aeons. Cheho, the meaning beyond mind is not seen with mental dharmas. The uncreated meaning is not realized through created dharmas. If you wish to attain that meaning beyond mind and uncreated, sever your mind's root and rest in naked awareness. Let the water polluted with thought clear. Do not negate or prove appearances, let them alone if you do not adopt or reject. Appearance and existence are liberated as a mudra. The alaya is non-arising, so the veil of imprints is removed. Do not get conceited or judge. Rest in the unborn essence. Appearances appear, let intellectual dharmas exhaust themselves. Complete liberation from extremes is the supreme king of views. Boundless deep spaciousness is the supreme king of meditation. Freedom from bias and setting limits is the supreme king of conduct. Remaining without hopes is the supreme king of results. Like water in a gorge in the beginning, flowing slowly like the Ganges in the middle. In the end, the waters meet like mother and child. If people, no, I'm just saying it. If people, what was it? One line I have to now check. I'm sorry. Like one, okay. If people with lesser minds cannot rest in the nature, hold the points of the winds, let awareness go. With multiple gazes and techniques for holding the mind, direct awareness till it rests within the nature. When you practice with the karma mudra, the wisdom of bliss and emptiness will appear. Be absorbed in the blessings of means and wisdom. Bring it down slowly, retain, reverse, and spread it. Guide it to its place and saturate the body. If there's no lust or attachment, the wisdom of bliss and emptiness will arise. You will live long with no white hair, waxing like the moon. You will be clear and strong as a lion. Swiftly gaining the ordinary cities, you will dwell in the supreme. May these instructions on the pith of Mahamudra remain in the hearts of fortunate beings. Sarva Mangalam. Sarva Mangalam. Please forgive my mistakes. Please welcome Khenpo Rinpoche for the flight of the Garuda. Thank you. Thank you. Did a good job. So he didn't have any time to practice. He didn't know he had to sing today, actually. Just spontaneously are calling him to come to sing. So he did a good job. Thank you. Now we're going to do opening prayer. All mothers and beings, especially those enemies who hate me, obstructors who harm me, and those great obstacles on my path to liberation of nations. May they experience happiness, be separate from suffering safely. I wish to reach them in the still unsurpassed, perfect, complete, precious Buddhahood. All mothers and beings, especially those enemies who hate me, obstructors who harm me, and those great obstacles on my path to liberation of nations. May they experience happiness, be separate from suffering safely.
Always to let them in the still one, surpass perfect, contemplative precious Buddhahood. Sinh về hiền vô Da lượng. la dang war zi be da, no bar zi be ge. Tarba dang tam jen jen be, war de yu bar zi ba dang je je zo zi be. Chấm nhận Ma nam ka da nyam be zim jen dang je de wa dang de. Do ngara dang ra nyor de la na me. Yang da bar zo be zang jo rinpo je do bar za. Thus, Andra achieving enlightenment, perform virtuous deeds with the body, speech, and the mind. Until death, perform virtuous deeds with the body, speech, and the mind. From now until this time tomorrow, perform virtuous deeds with the body, speech, and the mind. We take refuge in the kind ruler, mind, and lineage lamas. We take refuge in the deity of the mandalas with the yadams. We take refuge in all exalted Buddhas. We take refuge in the perfect Dharma. We take refuge in the exalted order of the Sanghas. We take refuge in all the noble Dakas, Dakinis, and the Dhamma gardens, possessors of the eye of wisdom. Antarite in the heart of enlightenment. I take refuge in all the Buddhas. I take refuge in the Dhamma and the likewise. In the example of the Bodhisattvas, as the previous Buddhas in the enlightened mind, in the progress of the Bodhisattvas path, are true for the benefit of all sentient beings, giving birth to the Bodhicitta, and apply myself to complete the stage of the path. Vì lợi lạc của hết tất cả quần sinh mà tu hành In tiến bước trên the các giai tầng của Buddha, Bồ the Tát Dhamma, đạo. and the Sangha most excellent. Nơi Phật I pháp và take tăng bảo tối refuge thắng, quy unto y đến chư thành chánh giác, enlightenment, nương bố thí for và the các thiện merit hạnh of khác, Janara nguyện viên thành the Phật good quả vì lợi ích deed. của mọi May hữu I tình. take Buddhahood for the sake of all sentient beings. May all mother sentient beings Nguyện tất born with cả us chúng under sinh the mẹ hiền vô sky lượng như hư have không có được happiness an and lạc the và nhân causes sinh of an lạc. happiness. Nguyện họ thoát May khỏi they be khổ não và liberated nhân from gây khổ suffering não. and the causes Nguyện họ of hoàn toàn bất suffering. khả ly với May nghĩa they đạt never nhất be và khổ separated não. from the Nguyện happiness họ that an is trú free trong from đại bình đẳng, sorrow. lìa May ơn they ghét rest kẻ in thân người equanimity, thù. free from attachment and aversion. We're going to skip the 7 long prayer and go to mandala offering. The ground Nền đất is được rưới lên sprinkled nước with the thơm scented water và tô and the điểm với strew muôn with the vàng hoa flowers. quý. It is Nơi chính adorned giữa with là the núi Tu meadow, Di, the là spirit vua của các mountain, ngọn núi the với four 4 châu lục, continents, the vùng Nhật sun, và the Nguyệt. moon. Đây As là Buddha cõi Phật thanh fell tịnh, for con it, xin dân cúng may dường. all sentient beings Nguyện tất attain cả the chúng happiness sinh of đều được Buddha an lạc first. nơi The tịnh độ. lamas who possess Đối the chiết Đức Đạo Sư Trikayas là người đã are sở đắc offer tam water thân, in all the con xin sacred cúng dường ngoại, offerings. nội, With mật, my body, thân con, tài work, and sản của all con that is cùng tất cả visible, những gì hữu please tưởng. grant me Xin splendid ban cho con spiritual thành tựu tối thượng, enlightenment. vô thượng chánh đẳng Whatever chánh giác. merit I have gathered Tất through cả công đức con đã kết prostrations, tập được thông qua lễ offerings, lệ, cúng confession, dường, sám rejoicing, hối, tùy hỷ, beseeching thỉnh and pháp và praying thỉnh for the cầu, sake of đều enlightenment xin of hồi all hướng về lợi sentient ích beings, của tất all cả these chúng are sinh. dedicated. Om Guru Rena Mandala Zamanga Saman Savarena Samaya Om. I call refuge on the of the world. Đứng Your nơi film quy y provides bất the khả so city bì, thousand worlds. trang hoàng You của are thế the giới này, victor, uy đức Vajradhara của of the Ngài ban khắp 3.000 đại thiên thế I giới. bow at the Ngài feet là of bậc chiến Father thắng, and His own là kim womb. can trì không mạt, Continually I think là of kim no can one trì. but you. Con Compassion đảnh lễ dưới gót grant sen your của Đức Cha blessings. Jigten Sừng Linh. Dispel darkness that surrounds my Con heart. thường chẳng nghĩ về Please ai khác bless ngoài me Ngài. so that I Đứng Đại can Bi xin hãy realize ban cho the con underlying gia lực nature để of xóa tan bóng tối đang mind. phủ đầy tim mình. Please turn the Xin way hãy of the gia hộ Dharma con để con nhận ra tự tâm of Bồ the Tát. two vehicles and their combination Xin chuyển according to bánh xe this pháp luân của position hai and thừa wise và mental chuyển pháp capacity tương of ưng, sentient nương beings. vào căn cơ và khả năng của mỗi loại chúng sinh. His wisdom is brilliant like the Tán thán sun, văn free thù of sư the lợi, clouds of two trí tuệ worlds, sáng rực and như mặt perceive the trời, various thoát steps khỏi of mây che của knowledge in hai the true chướng, nature. biết hết tất cả các For pháp this thường biết, reason, he không sai holds the chệch. wisdom text Bởi at thế, his heart. He has Ngài a giữ compassion for all kinh beings trong tay của mình. who suffer from Ngài the có tâm đại darkness bi cho of tất cả chúng ignorance and the sinh. prison of samsara as a father Người for đau khổ vì only bóng tối vô son. minh trong ngục tối Like của a sanh thunder tử. clouds, he Như người awakens cha those thương đứa who con are duy nhất của sleeping mình, ignorance cũng and như tiếng losing the sét channel lớn, of Ngài thức karma. tỉnh những ai đang Through ngủ the trong vô 60 minh, branch of Harama nới as lỏng đi cái speech. sợi dây nghiệp He chướng trói wears the buộc họ wisdom bằng silver 60 to nhánh cast nhị setting âm. of suffering, to Ngài giơ dispel lên thanh darkness kiếm of của trí tuệ, darkness cắt of đi confusion. hạt giống của đau In khổ the và Bodhisattva's phá tan form, tâm he is tối pure của mê from lầm. beginningless time, Bằng thân Bồ fully Tát, Ngài accomplished in là the thanh 10 tịnh levels tự of vô the thủy, perfect in the body of thành all tựu viên mãn knowledge. thập địa. I supplicate you, Rõ biết Majesty, hết adorned tất by the cả các môn 100 giáo clothes pháp, of Buddha, chí to tâm đảnh dispel lễ, darkness văn of thù my sư lợi. ignorance.
Người có 112 tướng tốt của Phật, có năng lực bạc trừ tất cả vô minh. You who are the perfect, youthful body, whose flame of wisdom blazes, Tán thán and gấm the nước văn thù despair is sư the lợi, darkness of ordinary thân đồng ignorance, tử viên mãn are với ánh posted sáng before trí you in tuệ the rạng crystal ngời, phá Manjushri. tan trong tối của vô minh Yone thế tục. gelen Chí chang tâm đảnh lễ hoai và tán ho, thán văn thù sư yi lợi. xie zhong me rab den bar, ji den tum mo men sar wa, jam bar yang la san sar du, tang ge do je xia je rei sen zhong, yin je me do de je bong jong ba, ser je len bo da ver ji be ge, xiao jie jia ge xia la ge san ze, zhou mei ji jie yin jie wo zhen, dorje jiang jian de lo na ro dang, mar ba me lai ji jie gang bo ba, pa mo zhi ba jia ruan ji gong bei, ga jiu la ma nan lai zo ruan de. Jagar benje bolai kadenje, beman yung ne golan den rome, tada lano zembe ganenze, orjen rambo je lai zorbande rome, chije yenje bodane, tezon sanje genje ngoye, ranzen jige ngozon donzebe, Zawe la me la zorwande. Thank you everyone coming to teaching. Thầy gửi lời cảm ơn tất cả mọi người đã đến dự buổi Today and tomorrow giáo lý I'm ngày going to hôm nay. share Ngày hôm nay và ngày try to mai, share these first two thầy sẽ chapters. cố gắng giảng về hai chương đầu tiên Song của bài ca this Garuda teaching, Kim Sí the Điểu song Cao of the Điểu. view of a true cut of a luminosity, Bài ca này very giảng về tri completion kiến của pháp called the tiếp flight xúc, of the Garuda, pháp đoạn tận, hay còn gọi là capable pháp of tu hành quickly quang minh, traversing all the được levels ví and the như đường bay paths. của Kim Sí Điểu. This teaching Pháp này có khả năng today, siêu tomorrow vượt I'm địa share và with đạo. you. So when I share the teaching, we Khi do mà the thầy followed chia by sẻ 5 giáo lý part này với các Mahamudra. bạn, So first we thì cultivate thầy sẽ cố bodhicitta, gắng để đi theo con đường của ngũ and phần Đại we Thủ Ấn. meditate each Bước đầu section tiên là short chúng ta first. phải phát khởi Bồ Đề Tâm. You know, when share the teaching, share the teaching, when you receive the teaching, Khi so bạn we have to nhận giáo cultivate the pháp, khi bodhicitta. thầy giảng pháp, thì chúng ta Because đều phải phát tâm this Bồ Đề. teaching is Vì sao lại thế? very hard to, connecting to Tại vì perform deeper giáo Dzogchen pháp mà chúng teaching, ta học hôm nay thật sự and we have this khó thâm nhập. opportunity, Nó you là cái know, chỗ tối thẳm thâm của đại viên mãn. receive, engaging or, you know, practice this teaching. Chúng ta So thật sự we rất là có first phước duyên khi cultivate mà có bodhicitta. thể nhận được giáo lý này Cultivate với cơ hội tu giáo lý này. bodhicitta. Thế nên chúng ta cần phải I'm going to phát Bồ Đề Tâm. receive this teaching. So Chúng ta phát Bồ Đề Tâm wanted rằng to, you know, tôi liberate sẽ ourselves nhận and giáo lý wanted này to liberate all mother sentient để tự beings. giải thoát mình và giải thoát We, tất cả you chúng know, sinh bị create kẹt trong khổ não của luân hồi. ourselves is the bodhicitta intention. So Đó we chính là do Bồ Đề Tâm nguyện short vậy. meditate bodhicitta. Nên bây giờ chúng ta sẽ First, thực hành một cái thời thiền ngắn phát tâm Bồ Đề.
Second is we're going to meditate the Yadam deity. So visualize the Yadam deity, which Yadam deity you have connection, the Yadam deity, and you bring in your mind, supplicating to the Yadam deity, the blessing, remove the obstacle and help liberate our sentient beings. So we supplicate to the Yadam deity. bị phá trừ và lợi ích của chúng sinh được thành tựu. Third, we supplication to the Guru, blessing our mind, realize this Dzogchen Nguyện cầu hồng teaching. lực của Đức Đạo Sư khiến cho chúng So ta thể ngộ supplication được to chân nghĩa Guru. của Đại Viên Mãn. Bring to your Guru, so in your mind, Nghĩ supplicating đến Đạo Sư của to mình the và Guru, cầu blessing the mind. để tâm mình được Đạo Sư gia hộ.
No, ready to share the teaching. Bây giờ chúng ta đã có Hope thể sẵn sàng để bắt everyone đầu buổi giáo lý. received this first chapter, the Song of Garuda. Thì hy vọng là các bạn đã có được cái bản văn giáo lý Kim Sí Điểu cho được. This first chapter, Song of Garuda. Then here, the Song of Garuda name is cái chương đầu tiên. Song of the View of the True Là Card. bài ca nói về So suy kiến của many các đoạn tật. Teachings, each teaching has specifically benefits. So this teaching Garuda is the cut our thoughts, emotions, and recognize the true nature of mind. So that's why it's a song of view of the true card. Then of luminosity great completion called the flight of the Garuda, capable quickly traversing all the levels and the paths. This teaching, liberate us very fast. So many birds in the sky, every bird is flying, but the Garuda is more powerful, can float to the highest level point. Same, this teaching is, the highest level, actually, the highest level view or performed one, this teaching. So many Dharma teachings, so we have lots of basic teachings, and then according to Mahayana tradition teachings, Vajrayana teachings, so many different teachings. So the point is that this Garuda is the highest level view and most profound teaching. I think everyone knows these teachings are performed. That's why so many people join when share this teaching. Today I'm sharing this is the second time. Last year I shared once in this Garuda. So then we are lucky, this zones every time is accurate. And now we have translators, so it's we don't have to stop. Translator or has a skill to simultaneously translate into other languages. No, I'm going to share this teaching. I have to first tell you where I received this teaching. So in this teaching, the first chapter, you can see the image is His Holiness Khenpo Samdup. So he is the realizer and all this Dzogchen teaching lineage holder. In this time, or after 80s and Dharma is started in Tibet. So this Khenpo Samdup is also more renowned. Everyone actually knows, more famous one teacher in Tibet, and so many followers he has. So when he shared this Garuda in his monastery Larongar, so that time I received a completely whole thing from him. So then today, I received teaching from him, so that's the point first. Then sharing with you, today is the second time. So it's mentioned about, when beginning the starting teaching, Young and Paula in Italy, they request this teaching, so there today is the Dharma. This teachings sponsor. Hôm nay chúng ta được học giáo lý, được dịch. Có những người ghi âm lại giáo lý
cơ hội rất tốt để chúng ta có thể tiếp cận giáo lý cao many cấp Dharma này. centers join together. Chúng ta cũng có rất là nhiều trung tâm Then I'm going to share this second đạo time here, tràng starting cùng today. đến dự. So Đây sẽ là lần thứ this hai teaching thầy is thầy come giảng giáo from lý này. the Chodok Randor. The Chodok Randor is one is very famous, yogi in Tibet. Giáo lý này được biết bởi đạo sư Not too Sarkat. long ago. Ngài là một vị yogi rất là So nổi tiếng ở xứ it's Tạng. very similar to Milarepa. Ngài rất là cuộc đời Ngài tương tự với cuộc đời của tổ Milarepa. It's come from East Tibet or Ngài đến từ vùng Đông Tạng. Right now it's part of Amdo. Cái vùng gọi là Amdo đấy. He stay in the mountain, always same Ngài sống ở trên núi. And when he has, of course, lots of teachings. He has many learning Dharma, educated. Ngài được học rất là nhiều vì same time he practiced in the mountain. So he realized bản gốc của Ngài là cái dòng truyền gốc của Ngài là cái đất Ngài học rất là nhiều. Nhưng Ngài cũng đồng thời tu hành trên núi. Và Ngài hát rất là nhiều bài ca. He stayed locally, it's always same place. He didn't traveling that much. Chỉ có khác một cái là hai vị thì tổ Milarepa thường hay đi hoàng hóa khắp nơi. Còn tổ SHABKAR thì tổ thường ở nguyên một nơi mà thôi. All the song is he has all the other different tradition masters. Kinh Sí Điểu này là do đạo sư SHABKAR đã học với nhiều vị he knows we đạo study sư this song. từ He nhiều knows truyền thống. study all different lineages, and Ngài then he học has từ all nhiều other dòng truyền thừa. different lineages teachings. So he sing all the time. Then he bring all this together, kind of this Garudas. Và Ngài đã đưa tất cả giáo lý vào cái bản này. Mahamudra. Kim Sí Điểu Trao Lượng Some này. chapter is the same as the naked awareness, the Pema Sambhava. Some chapters Nên is cái bản Kim Sí exactly Điểu Trao same Lượng from này Milarepa. có vài chỗ So, thì giống như Đại Thủ Ấn bên different Sông Hằng, yogis có vài chỗ song thì is giống he giáo lý bring Đại all Viên the Mãn của Đức difference Liên Hoa Sinh, together. có vài chỗ là giống đạo ca của tổ Milarepa. He Nhưng has là đạo sư SHABKAR memorized đã all these khéo songs. hội tập tất Then cả he những cái điểm tinh ready yếu to sing. He của just những truyền sings thừa like, I think vào his cái bài ca Kim Sí Điểu Trao vision Lượng is này. his view. That means he exactly don't have to follow same, but he has own way, bring all these different. Điểm này có nghĩa là Ngài đạt tới cái chỗ mà viên mãn của tri kiến. Khi một người đạt tới cái chỗ viên mãn của tri kiến thì người ta thấy được tinh túy của tất cả pháp môn. Do vậy Ngài cũng có thể hội tập nhiều giáo pháp truyền thừa vào trong cùng một bài ca. Giáo lý Kim Sí Điểu Trao Lượng này nó rất là tuyệt mỹ. Chỉ cần đọc vài dòng đầu thôi là cảm giác muốn đọc tiếp, không thể nào ngừng được. Cái cách dùng từ rồi cái chất thơ của nó. Nên là khi mà học cái giáo lý này thì rất là cảm thấy rất là khó dừng lại. Tại vì mỗi loại tự nó quá đẹp, quá tuyệt mỹ. Mà lại đồng thời có hồng ân rất là lớn, có hùng lực, có đại lực gia hộ. Also not that hard to understand. Nhưng mà dĩ nhiên ở một cái mặt khác thì nó lại tuy rằng vĩ đại như vậy nhưng nó không hề khó hiểu mà lại rất là dễ hiểu. Đọc vào có thể hiểu ngay. That's why when read this, even you don't have like explain teachers, you understand. Nên là cái giáo lý này khi bạn đọc, thậm chí bạn chẳng cần người luận giảng phân tích từ ngữ cho bạn mà vẫn có thể hiểu được. Your mind naturally the connections there. Và chỉ cần đến lúc mà bạn hiểu thôi thì bạn đã kết được một cái thiện duyên to lớn với dòng truyền thừa đại viên mãn, với cái pháp đại viên mãn. Then Tibetan, khi chúng ta tụng, chúng ta đọc, chúng ta thọ trì thì điểm quan trọng nhất chúng ta phải hiểu. Need a teacher Khenpo to explain the words. Regular people that don't understand directly. Ở Tây Tạng thì phần lớn mọi người là mù chữ, nên là mấy cái bản văn pháp mà không những là dùng chữ để viết mà còn dùng những cái chữ thuộc giới bác học đấy thì người ta khó hiểu, nên mình cần phải có những vị Khenpo để giảng cho người Tày. When there's a translation to Tibetan language, they use very high level. Tại vì khi mà các vị dịch giáo pháp từ tiếng Tạng sang từ tiếng Phạn sang tiếng Tạng thì cái cấp nó rất là cao.
Người Tạng thì họ thường không có dùng tiếng ngôn ngữ như vậy. It's the same words, same spelling, kind of when you say, but meaning is different. Ví dụ như cùng một chữ mà ở ngoài đời nó mang cái nghĩa khác, mà ở trong đạo nó mang cái nghĩa khác. Nên là rất là khó để học. Understand. Long as you know the English, this translation to English language, còn tiếng Anh thì dễ hơn. Understand the meaning easily. Tại vì tiếng Anh thì mình đọc vào thì mình có thể hiểu được ngay. So the other language also, I think, because Tibetan language to translation to other language could be easy. People understand. Thầy nghĩ nếu mà dịch sang các ngôn ngữ khác thì nó cũng sẽ dễ hiểu. When you receive these teachings, we need khi mà chúng ta nhận cái giáo lý này, lineage, gurus. So today, the with supplication to Guru is Khenpo Samdup. khi bạn nào là chúng ta cầu nguyện đến các vị đạo sư của Ngài. And realize very powerful in this kind và trong trường hợp chúng ta cầu nguyện tới Ngài Ngakchang Dorje, same as Khenpo Samdup, very powerful teacher. Ngài là một vị rất là hùng lực. And that's why he has so many followers. Và đó là lý do mà Ngài có rất là nhiều người theo học. Same as during the Chiktin Sunggon time. In Tibet, the history, tu viện của Ngài lớn như thời của Tổ Tilopa vậy. Is during the Chiktin Sunggon. The Chiktin Sunggon is the Trikon Kaju lineage founder. Then after that, I think is Khenpo Samdup is the highest level, the follower monastics. Theo truyền thống, theo lịch sử Tây Tạng thì vị mà có nhiều tu sĩ theo học nhất là Tổ Tilopa của mình. Thầy nghĩ rằng người đứng thứ nhì thì chính là Ngakchang Dorje. Có rất là nhiều vị đạo sư do từ Ngakchang Dorje dạy bảo mà thành. Ngài giống như là hiện thân của Đức Đạo sư Liên Hoa Sinh vậy. Hùng lực của Ngài rất là to lớn. Bring to our mind in the nên chúng ta cần phải quán niệm như vậy và khiến cho hồng ân của Ngài thâm nhập tự tâm mình. Thế thì khi chúng ta nghe giảng pháp, những cái thiện duyên sẽ được tăng trưởng nhiều hơn. We receive many teachings from other gurus, so they also, use supplication, bring to them into your mind. DZOGCHEN Mahamudra. Các bạn cũng có thể cầu nguyện đến vị bổn sư, nhớ đến vị bảo sư, nhớ đến vị bổn sư của mình để được hồng ân, để được hùng lực. Đại Thủ Ấn và Đại Viên Mãn đều nhờ vào đại lực của đạo sư mà đạt được giác ngộ. Thế nên chúng ta cầu nguyện tới đạo sư, chúng ta nhớ tới đạo sư. Đại Thủ Ấn và Đại Viên Mãn không phải những dòng truyền thừa nhờ vào sự học mà được thành tựu, nên mà nhờ vào đại lực của đạo sư mà mình được thành tựu. When we think about this, realizes gurus in our mind, fear is joy and bliss. Also, khi mình nghĩ tới sự thành tựu của đạo sư, nghĩ tới cái sự chứng ngộ vĩ đại của đạo sư, thì tự nhiên mình cảm thấy rất là hoan hỷ. Và đó chính là lúc mà mình đang kết tâm mình với tâm đạo sư, khiến cho những cái tuyệt đối nghĩa có thể hiển lộ rõ ràng nơi tâm mình. Bình thường trong giáo lý Phật giáo chúng ta có những giáo lý chuyên về triết luận. Và khi học về triết luận thì mình cần một ông thầy mà có nhiều hiểu biết để dạy cho mình. Dù đại trung đạo thì phải dạy mà tìm một cái thầy mà biết nhiều về lý luận Phật học, biết nhiều về các bản văn. Up to in this kind of teaching, of course, the teacher have to know, but it's due to Guru blessing. That's why I recommend to you, everyone, supplication to the Guru. Còn ở trong giáo lý Đại Thủ Ấn và Đại Viên Mãn này, thì dĩ nhiên chúng ta cũng cần phải có sự học, nhưng mà cái quan trọng nhất là năng lực của đạo sư. And then Malarepa, that kind of, like realize you're supplicating and. Nên bây giờ chúng ta hãy cầu nguyện. Chúng ta nhớ tới Ngakchang Dorje, chúng ta nhớ tới Tổ Tilopa. Chúng ta như vậy hồng ân của chư vị sẽ thâm nhập tâm mình và cái buổi học pháp của mình sẽ được lợi ích. Namo Guru Be is homage to the Guru. Câu đầu tiên ở bài ca số 1 là Nam Mô Đạo Sư Bảo. So đây là sự đảnh lễ đạo sư. He also
you know this song of Garuda, when he sing, he homage to his Các bạn guru. thấy đấy, khi ngài SHABKAR So same bắt thing đầu about hát lên bài ca Naropa. Kim Sí Điểu Trao Lượng, Kim Sí Điểu Has Trao we talk Lượng, about thì trước hết ngài đảnh lễ đạo sư của 100,000 mình. songs. Tổ But this Naropa cùng bạn. each song, you know, when he sing, Trong cái tuyển tập beginning, he 100.000 bài always ca, homage to thường the thì trước khi bắt đầu Mahamudra, một bài ca, homage to the Guru, Tổ means luôn đảnh lễ Mahamudra Đức all the time. Đại Dịch Giả Mapa And là đạo here, sư của Tổ. this Shakatsodoranda sing the Garuda, so he Cũng tương homage tự, to khi ngài his SHABKAR hát guru. bài ca thì ngài đảnh lễ đạo sư của mình. Then his guru is yours 7 horse disc of all eliminating knowledge and Ngài love, đảnh lễ là radiated the light, Tuệ-Bi sáng chói rays như of đại nhật, immeasurable tỏa chiếu vô compassionate biên, activity, ánh đại từ. dispelling at once all of the darkness of ignorance of the Chokyi negatives Gyalpo con đảnh of lễ, the three realms. chỉ một I sát bow na nơi down chân to như you, Chokyi Gyalpo. phá tan tâm tối của So ba đường. first, his guru is name is Chokyi Gyalpo. Nên vị đạo sư đầu tiên hồng danh là Chokyi Gyalpo. So he homage to his guru. He used like talk about his, you know, wisdom knowledge. Đây là vị đạo sư And mà also ngài SHABKAR đảnh love lễ, and compassion. Tuệ-Bi của vị So đấy. the wisdom, knowledge, love and the compassion is he use example is the same as the sun. Tuệ và Bi thì You như know, ánh mặt sun trời lớn vậy. shines, then like Như một cái that mặt trời lớn. comes warm and heat. Một cái mặt trời So lớn thì sun tỏa ra ánh remove sáng all the và sức darkness. ấm. Ánh sáng này phá tan những cái tâm tối. Then he homage to guru. His guru is the same as the sun and remove. Và như vậy ngài SHABKAR ví đạo sư mình như mặt trời. Phá tan tâm tối của ba đường là phá tan tâm tối của ba cõi. Then that's why he bowed down to his guru Chokyi Đó là lý do Gyalpo. mà ngài đảnh lễ So đạo then sư same Chokyi time Gyalpo you của mình. know the guru is actually love and compassion. Nên ở đây cái điều mình cần Guru hiểu là is gì? Đạo sư thật ra chính là trí tuệ và từ bi. Đạo sư chính là Bồ Đề Tâm. Đạo sư chính là hiện thân của từ bi và trí tuệ. Then we also have to think about, you know, Một người thật sự là hiện thân của từ bi và trí tuệ thì người đó là một vị đạo sư. Và khi mình hiểu như vậy thì mình nhận ra là đạo sư không thể nào nhập niết bàn được, không thể nào viên tịch được. Tại vì tự thân đạo sư vốn là gì? Vốn là tuệ bi, vốn là Bồ Đề Tâm, và tuệ và bi thì vượt thoát tất cả những cái ranh giới của hiện hữu và phi hiện hữu, mà thường hiện tiền, không tăng không giảm, không đến không đi. Khi mà ngài hát bài ca này thì cái vị hiện tượng tương đối thì cái vị Chokyi Gyalpo lúc mà ngài SHABKAR hát bài ca thì ngài Chokyi Gyalpo đã viên tịch rồi. Nhưng mà nhìn từ chân nghĩa thì ngài SHABKAR không đến không đi. But still you can, you know, long as you open your mind and heart. Cũng tương tự như vậy. Mặc dù bề ngoài thì có thể là đạo sư của các bạn đã viên tịch, nhưng nếu các bạn cầu nguyện một cách chân thực thì ngài hiện diện ngay đó. Vì sao? Từ bi và trí tuệ thì không đến không đi. Not always you meet physically a thing, you know. Sometimes we have a connection to even we didn't meet physically. Và không phải là cứ phải gặp thì mới gọi là gặp đạo sư. Không phải chỉ cái thân mới là thân đạo sư. Có những người họ khởi tâm sùng mộ chỉ bằng việc nghe đến tên của vị đạo sư đó, hoặc là thoáng thấy qua bức hình của đạo sư đó. Hoặc khi bạn thiền định và bạn cảm thấy hồng ân của đạo sư hiện trong tâm mình, bạn cảm thấy sự kết nối của bạn với đạo sư hiện ra. Nên mình phải hiểu rằng đạo sư có rất là nhiều sự thể hiện. Nên là cái thân không phải là thể hiện duy nhất.
Cho dù vị đạo sư Mahamudra không còn tại thế nữa, thì tâm của các ngài chưa từng đến và đi. Because this song of realization is mostly source is an intermediate tradition, source is Mahamudra. So he is the king of all the yogis. Và vị Tổ Milarepa mình cùng ngài cũng không đến không đi. Ngài Milarepa chính là một đại đạo sư, một vua của các du già sĩ. Cái truyền thống hát đạo ca từ ngài Milarepa mà đến. Chúng ta cũng có thể xem ngài Milarepa chính là guru của mình. Each lineage has many this realizers is when we meditate we calling supplication to them. That's also our become guru. Và khi các vị đạo sư này mình nhớ đến các vị và hồng ân các vị hiện trong tâm mình, thì đó cũng là đạo sư của mình. Today I'm sharing with you this teaching. I received this teaching from Khenpo Samdup. Thầy nhận giáo lý này từ Ngakchang Dorje. You think about it. This teaching is directly received from him. You meditate, visualize. You can get blessing. Nếu các bạn quán niệm như vậy và nghe cái giáo lý này thì cũng như các bạn đang nghe trực tiếp từ Ngakchang Dorje, các bạn có thể nhận hồn lực từ Ngakchang Dorje. So that's the first guru. He Shakatsoro under homage to first guru. Cái đoạn đầu tiên là đạo sư. In the West, having of your empty luminous Dharmakaya, moisture leading, I think, clouds of loving kindness and love, từ bi khắp thập phương đều kéo về đây mà hội tụ. Ngakchang Dorje con đảnh lễ với chúng đệ tử tăng duyên đủ, ngài khéo rưới mưa pháp chân nguyên. The fortunate ones to be charmed, I brought down to you Ngakchang Dorje, Như vậy đoạn này đang đảnh lễ giúp đạo sư với hồng danh là Ngakchang Dorje, là vị đạo sư thứ hai của tổ SHABKAR. His second guru has realized emptiness. Và ở đây thì ngài tán thán đạo sư mình là bậc đã liễu ngộ tánh không. Nhưng tánh không này không phải là cái hư không chết, mà là hư không của đại lực từ bi. Ngài ở đây ngài dùng cái sự ví von này để nói về đạo sư của mình. Trí tuệ và từ bi, trí tuệ giống như bầu trời và từ bi giống như những đám mây, và từ đám mây mà đổ xuống những cơn mưa. Những cơn mưa này expectedly poured down, then rain poured down, a rain of Dharma on the vessels who were hold it. Nên mình có thể hiểu ở đây là vị đạo sư sau khi đã liễu ngộ tánh không rồi thì bằng đại lực từ bi mà đổ xuống những cơn mưa pháp để giải thoát cho chúng đệ tử. Nên khi mình đọc cái câu muôn mây từ bi khắp thập phương đều kéo về đây mà hội tụ, là mình hiểu rằng là từ cái bầu trời, tức là trí tuệ tánh không, và hiện ra những đám mây từ bi để làm lợi lạc cho chúng sinh. Và cũng như là khi một cơn mưa rơi xuống thì muôn loài cây cỏ, hoa lá được tưới mát, được sinh sôi nảy nở, được có sức sống, được có hơi ấm, được có hơi ẩm. Thì cũng tương tự khi một cơn mưa pháp đổ xuống thì chúng sinh được lợi lạc. Pháp ấy lợi lạc những chúng sinh tùy theo căn cơ và nhu cầu của họ. So then he homage to the gurus. Đây là cái chỗ đảnh lễ đạo sư thứ hai là ngài Ngakchang Dorje. That's the second guru. Then he sau đó tiếp theo another homage to third guru. He has many gurus. Đảnh lễ cho vị đạo sư thứ ba, ngài SHABKAR có nhiều đạo sư. Cánh buồm ý chỉ, thuyền tri kiến, hoan hỷ,
tinh the tấn great là seal gió of mạnh. the special wish is Jamyang Gyatso, hosted con and đảnh lễ, proper thuyền trưởng khéo by the đưa mọi wind chúng of sanh perseverance. lìa bể khổ tới You sit đảo the Tam Thân. migrators, drowning in the ocean of becoming drawn on the jewel island of the three kayas are both drawn to your captain Jamyang Gyatso. So this one is amazing. I think in Tibet we don't have oceans, so no one's sailing. Ở đây là cái sự thầy nghĩ là tưởng tượng. So I don't know how he knows this. Ở Tây Tạng thì không có thuyền. So yogis knows actually Cô everything. không biết vì Also, sao mà ngài SHABKAR miêu tả được như vậy. When I was Tibet, I don't know anything about this, you know. Khi mà ngài sống ở Tây Tạng thì không biết gì về sự tồn tại của thuyền và nước cả. So his view, your shape of the view. Đây thì nói rằng thuyền, tri kiến của mình giống như là thuyền. Boats, right? Big boats. Thuyền, một con thuyền lớn. The great seal of special wish is hosted. Và ý chỉ là cái cánh buồm trên con thuyền đó. Is sailing the boats has very và con thuyền đó di chuyển nhờ gió mạnh của sự hoan hỷ tinh tấn. And with the clothes, right? So that is his intention, I think. Very strong intention, benefit others. So first he has a view. View is the same as a boat, right? Ý chỉ ở đây là gì? Ý chỉ ở đây là đại sự thị hiện duy nhất của tất cả chư Phật và Bồ Tát, đó là giải thoát chúng sinh. Như vậy lấy tri kiến làm con thuyền, dùng cái lực của ý chỉ tức là tâm nguyện độ thoát chúng sinh, tâm nguyện khai thị chúng sinh, ngộ nhập Phật tri kiến. Lấy cái lực đó, lấy cái ý chỉ làm cái chỗ, làm cánh buồm, và cánh buồm này sẽ dẫn dắt con thuyền đi. Và cái lực và cái gió để thổi con thuyền đó là sự hoan hỷ tinh tấn, có nghĩa là tinh tấn trong hoan hỷ. His effort, joyful effort is same as a wing. Ở đây người nói rằng cái sự tinh tấn của tội là sự tinh tấn trong hoan hỷ, và sự tinh tấn trong hoan hỷ thì như một cơn gió mạnh, nó đẩy cánh buồm khiến con thuyền đi rất là nhanh và xa. Đưa con thuyền này đi đâu? Đưa con thuyền, đây là con thuyền để đưa mọi chúng sinh lìa bể khổ và tới được đảo giác ngộ, đảo chánh giác, hay là lìa bể khổ tới đảo Tam Thân. Ở đây ngài là đạo sư thứ ba của mình là ngài Jamyang Gyatso. So captain says the boats it can take many people. Thuyền trưởng là người dẫn dắt con thuyền có thể chở nhiều người. Và khi mà có đủ những cái yếu tố như là buồm, gió thì con thuyền có thể đưa nhiều người cập được bến bờ. Guru, his love, compassion, wisdom, and ở đây cũng để ví dụ cho việc là trí tuệ và cái tâm nguyện độ sinh cùng với cái sự tinh tấn không ngơi nghỉ của chư đạo sư mà đưa chúng sinh đến được cái chỗ giải thoát. Then there's some changes. Tiếp theo là so the one rays of potent blessing radiate from these three. Tiếp theo bạn Văn nói rằng là viên mãn hồn lực và hồng ân, mặt trời Tuệ-Bi của ba vị, chiếu tỏa muôn vàng tia nắng ấm chạm vào tim con đầy sen quý. The poetry and these three is his three gurus. Để tán thán đạo sư của mình. So three gurus, blessing. Ở đây đang nói rằng cái sự hùng lực và hồng ân của ba vị đạo sư gia lực cho ngài SHABKAR. Đạo sư giống như bầu trời, giống như mặt trời. Mặt trời thì cái tính của nó là sáng rạng rỡ, tỏa ra muôn vàng tia nắng. Muôn vàng tia nắng này là gì? Mặt trời ở đây chính là trí tuệ và từ bi, và muôn vàng tia nắng này chính là hùng lực và hồng ân. Hùng lực và hồng ân này gia hộ tâm của ngài SHABKAR, và nhờ sự gia hộ như thế mà ngài đạt được sự chứng ngộ. Knowledge and love stick in myself.
the white lotus of fortune, mở ra vẹn toàn hoa tri kiến, muôn ngàn cánh hoa của chứng nghiệm nở rộ tròn đầy lý thương nguyên. Get realization through his nhờ guru's blessing. sự gia lực của đạo sư mà ngài được giác ngộ, đạt được cái chỗ blue zone, see, into a thousand pattern of experience and realization. So the flower received the sun, light and radiates. The flower is blossoming. Ánh sáng mặt trời chiếu vào bông hoa thì bông hoa mở ra. And then he's become realized, so enlightenment. Cũng như vậy, đến hồng lực của đạo sư himself, you know, thâm nhập tâm của chư vị và nở ra hoa toàn giác, nở ra hoa tri kiến. So no, that's the name of the Garuda, and then he homaged 3 different level gurus. Và như vậy là ngài đang đảnh lễ các vị đạo sư của mình. He's become realized. Tại vì nhờ đạo sư mà ngài đạt được tri kiến, ngài đạt được chứng ngộ và kinh nghiệm. I think this is the first song. Emaho. Thì đây là phần đầu tiên của bài hát. Abundant of activities. Tuyệt diệu thay. Tiếp tục mình đọc tiếp bài 2. And carefree. Chẳng vương thế tục, chẳng lo nghĩ. Happy of mind. Ta kẻ lang thang sống vô vi. You know, mention about himself. Đây ngài đang tự nói chính mình. What he says, abundant means cái bản tiếng Anh Khenpo dùng khác với bản tiếng Anh mà mình dùng, nên thành ra cái bản tiếng Việt của mình thứ tự nó hơi khác. Activities like he give up all the samsara activities. Đây mình nói tiếp về, mình quay lại bài giảng. Tác giả tự nói mình là một người không có vương thế tục, không có lo nghĩ, tức là không có bận tâm vào những cái mối phàm tục trần gian như mình. Tâm của ngài thì luôn luôn được hoan hỷ và sảng khoái. So usually Malarapa saying I am the yogi, you know, same this abundance of activities, spiritual and carefree, happy of mind means explain about the yogi means. Cũng như là tổ Naropa cũng là từ khi nói ta là một yogi. Yogi là gì? Yogi là người lang thang và sống vô vi. Đây là cái định nghĩa đơn giản về lối sống của một yogi. Chẳng có vương gì với thế tục, chẳng có lo nghĩ về những bận tâm trần gian, những cái bám chấp, những cái ghét bỏ, không còn vướng mắc. Nên những người như vậy thì sống vô vi, tức là sống trong hoan hỷ tự tại. Skip one verse. After making my bud of root ball blossom into 1,000 petals of experience and realization, there's the melodious song of the view, the nectar which never ends untasted. Where is skip? Offer to the one of bees, right? Oh, that one's amazing. Oh, I see. Oh, I see. Sorry about I skipped the sections. Please let me know if I skip because my finger moves. Then just, you know, easily skipped. If I'm talking same time, you know, hand is touched to I don't know somewhere else. Bây giờ chúng ta quay lại cái đoạn trên. Khenpo bảo là lúc nãy ngón tay Khenpo lướt hơi nhanh nên mình lỡ qua cái đoạn đó. Nên là nếu các bạn nghe pháp mà các bạn cảm thấy cái đoạn nào bị lướt qua mất thì các bạn nhớ nhắc Khenpo nhé. Nên thầy cảm thấy như vậy cũng hay. Thầy lỡ mất một đoạn các bạn biết, tức là các bạn đang lắng nghe. Chứ còn mà thầy lỡ kéo qua mấy đoạn mà các bạn không nhận ra thì có nghĩa các bạn không tập trung. Yes. Đoạn này mình quay lại cái đoạn đoạn thứ 5 của bài 1. Bài ca du dương của tri kiến. So the melodious song of the view. Nectar tô điểm chim sen thật mỹ miều, là giọt mực quý đem giải thoát cho ai hữu duyên được chạm nếm. Center of the fresh flow of my intellect is offered to the swarm, right? Swarm of bees. My tôi dương fortunate mực này lên bày ông là hàng đệ tử đủ căn duyên, hãy cung kính thọ giọt mực này tới khi cơn khát thật tan biến.
the mention about the listening this teaching, Ở đây thì Ngài đã nói về cái việc please listen this teaching, for ở đây thì Ngài đã nói về cái việc listen this teaching. thái độ khi nghe pháp cung kính, He nghe going pháp to một cách sing cung this kính, thọ pháp beautifully. một cách cung kính. Và Ngài dùng cái lối thơ rất là He đẹp. has, he's already have something his mind and realize. So he going to share us. Ý nghĩa của bài ca này gì? Nơi tim sen là một giọt mật quý của bài ca tri kiến. Tức là tự Ngài đã chứng ngộ được tri kiến rồi. Và bây giờ Ngài đem tri kiến này, Ngài đem giáo lý này, Ngài truyền cho mình. Khi chúng ta nhận giáo lý này, we must have to have a ngompa mepa means like never satisfied. Thì chúng ta phải that's the point. The Dharma teaching, có một cái thái độ gọi là không ngưng. Không ngưng ở đây là không bao giờ cảm thấy rằng là học như vậy là đủ. Otherwise, never end desire. So when we practice Dharma, khi mà chúng ta tu hành pháp, no satisfied, thì chúng ta đừng cảm thấy benefits. Tôi nhận như đây là đủ rồi, tôi học như đây là tôi thấy ngon lành rồi. Chúng ta cũng không nên có cái suy nghĩ như vậy. Hoặc ví dụ như ngày mai, ngày mốt mới có vị đạo sư kia giảng cái pháp này, cái chúng ta bảo thôi cái pháp này tôi học rồi, lại chi nữa. Thì đừng nên nghĩ như vậy. Khi nhận giáo pháp chúng ta phải cảm thấy nhận là không bao giờ đủ. It's already gone monthly, years goes, I'm going to forget, Then usually good is like before share the teaching is like, look to teaching and investigating is better, but today I forget. Due to many things I have to do, right? So it's forget and no time to investigate anything. So for me also become new. If this teaching, một trong những ích của việc làm như vậy là do chúng ta hay quên. Nên là ở đây khi chúng ta tu hành, chúng ta phải tu liên tục, học pháp phải học liên tục. Cũng như các bạn tắm rửa phải tắm mỗi ngày vậy. Còn không thì cơ thể sẽ phát ra mùi hôi rồi bị and then emotions arise all the time. So that's why we need to shower the mind, shower the body. Not only shower the body. Cũng tương tự đấy, tâm mình mà không được thuần phục thì nó sẽ đổ ra nhiều phiền não, nó chảy ra nhiều phiền não. Nên mình phải liên tục thanh tịnh tâm mình. Shower the body is everyone is really good, I know. Thầy biết là tất cả các bạn đều rất là siêng tắm rửa. Too much. Có vài bạn còn tắm quá nhiều nữa. Thầy không nghĩ nhiều người trong số các bạn có thể quên tắm đâu. Nhưng mà chúng ta thường hay quên tắm cái tâm của mình. Nên chúng ta phải tập để biết tắm rửa, gột rửa tâm mình liên tục. Hy vọng các bạn này có thể nhận giáo lý này cùng nhau. Và dẫu rằng cái tiếng Anh của thầy không đủ tốt để có thể giảng cho các bạn toàn bộ, nhưng thầy sẽ cố gắng. Then you also try, so it's good các bạn cũng nên cố I gắng. don't have good English enough to share this teaching. That helps you pay more attention. Thực ra tiếng Anh của thầy không tốt cũng là một cái hay. Tại vì cái Anh không tốt nên mỗi lần các bạn nghe, các bạn phải lắng cái tai để nghe được. Thì khi các bạn lắng tai như vậy, các bạn sẽ tập trung nhiều hơn. Cũng tập cho các bạn kiên nhẫn hơn. Nên đây cũng là coi như là cơ hội để mình ứng dụng pháp và thực hành pháp. Tập kiên nhẫn. Tập chú tâm hơn. So today I'm not going to do that. I try to explain correctly, okay? Much ever I can. I put my effort. Dù sao thì hôm nay tôi sẽ cố gắng giải thích một cách rõ ràng nhất bằng tất cả sức của mình. Thì các bạn cũng nên vận sức để lắng nghe giáo pháp. Going to listening this teaching. He going to share, the Shakar Chodorandor, his love, compassion for us. And then he going to share this teaching for us. Ngài sắp cho giảng giáo lý này cho mình bằng trí tuệ và từ bi. Giáo lý này chính là cái sự thể hiện của trí tuệ và từ bi. Nhưng mỗi lần chúng ta học dưới đây, chúng ta hãy nhớ đến lòng từ của Đức SHABKAR. Chúng ta tri ân lòng từ của Đức SHABKAR. Abundance of activities, spacious and carefree, happy of mind. He is always happy and joy. Ở đây
Ngài nói về tự nói mình chẳng vương thế tục, chẳng lo nghĩ, ta kể lang thang sống vô vi. Ngài lúc nào cũng vô vi, cảm vô vi tự tại. Tại sao Ngài được vô vi tự tại? Tại sao Ngài được an lạc như thế? Có phải vì Ngài là một người rất giàu có không? Hay là vì Ngài là một cái ông vua nên Ngài rất là an lạc? Hay là vì Ngài có rất là nhiều đệ tử nên Ngài an lạc? Không phải như vậy, mà cái an lạc vô vi của Ngài là nhờ sự từ bỏ thế tục, chẳng vương thế tục, chẳng lo nghĩ, chẳng có gì làm Ngài bận tâm cả. Đoạn tiếp theo là tuyệt diệu thay, chẳng vương thế tục, chẳng lo nghĩ, ta kể lang thang sống vô vi, hát một bài ca về tri kiến, rộng cánh điệu trao, kim sĩ điệu. Hôm nay chúng ta có một bức tượng kim sĩ điệu ở đây, coi như cũng là một dấu hiệu các tượng. Kim sĩ điệu có bên ngoài, ý nghĩa bên ngoài, bên trong. Đây là ý nghĩa bên ngoài. Nhưng chúng ta phải tập tu để tâm mình cũng như kim sĩ điệu, bay thênh thang giao lượng giữa biển trời của pháp tánh, chẳng còn vướng lại nơi những cái hố thẳm của luân hồi. Kim sĩ điệu, cái sức bay của nó rất là oai hùng, mây dày không cản được nó, mưa to không cản được nó, gió lớn không thổi bay được nó, mà nó bay thẳng vút lên bầu trời như vậy. Và trong truyền thuyết thì nếu mà so ra thì mạnh hơn cả cái tên lửa phóng đi nữa. Cũng tương tự tâm mình như con kim sĩ điểu, gió không dính, gió không thổi, mưa không ngại, mây không cản được. Tức là mình không có cái sự bám chấp, mình tự tại. Cũng như con kim sĩ điểu bay một phát lên đến tận trời cao. Which will quickly take you through all the levels and the paths. Nên nó là có sức siêu vượt địa và đạo. Different stages. Địa và đạo ở đây là thập địa ngũ đạo, tức là các cấp bậc của tu hành. So we usually talk about the four paths and 10 level Bodhisattvas. Right? Do you know that? Do you know four paths? Is accumulation merit path, first one, and the second is engaging path, third is called seeing path, fourth is meditation path, fifth is non-learning path. So ngũ đạo là 5 cái giai tầng của sự tu tập. Take us quickly. That's why he says, through all the levels and the paths, ngũ đạo ở đây without là exception. tư lương đạo, Fortunate mind sounds lesson instinctively. Tu tập đạo. So he said, carefully listen this teaching. Gia hạnh đạo, rồi kiến đạo, rồi tu tập đạo, cuối cùng là vô học đạo. That person is a fortunate. Ở đây nói rằng giáo lý kim sĩ điểu là như cái con kim sĩ điểu vút bay vậy. We are right now. Không có cần phải lo về các cấp bậc, một phát tiến thẳng đến cái chỗ tận cùng. Engaging, this teaching. Và tâm tự là gì? Những ai có phước nghe được giáo lý đều là tâm tự. Listen instinctively, listen carefully. Nên chúng ta cần phải lắng nghe một cách chuyên tâm. So the Nyingpa core is like usually Tibetan. Nyingpa core means like put, he recourse to listening, teaching carefully. Let go all the thoughts. Nên chúng ta đây phải khéo lắng nghe. Khéo lắng nghe là gì? Chú tâm, không vọng tưởng. That's in this first song, first verses. The second is the Lord song of Buddha is like the roar of thunder. Heard everywhere throughout both samsara and the nirvana. Đoạn tiếp theo là uy danh lừng lẫy. The Buddha is perpetually present in the mind stream of the six megator sentient beings. Như sóng rền vang trên trời đất. Ấy là bản giác viên mãn. Instinct, home amazing. Bản giác vốn nơi tâm chúng sinh. Giác tâm hai thứ không chia cắt.
Kỳ lạ làm sao ta chưa từng xa giác dù cho một khoảnh khắc. He introducing the mind is Buddha. So Ở đây Ngài đang chỉ rằng tâm của mình chính là Phật. Two sentences example. The thunder is a very big, song. The biggest song the thunder can make, right? So same, he said Buddha means very famous. Quy danh lừng lẫy khắp mọi bề, khắp cả luân hồi lẫn niết bàn. Heard the name of Buddha. I don't know. Tại sao nó là uy danh lừng lẫy? Tại vì tất cả chúng sinh đều có Phật tánh, Phật tánh ở khắp nơi. More famous. Famous than us, Maybe people knows us is limited. Not that many beings knows us, right? But Buddha Shakyamuni. So this Buddha is talking about Buddha Shakyamuni. He said Buddha Shakyamuni many beings knows. So our song is not that go too long. The thunder Phật Thích Ca thì được nhiều người biết đến. Strong, many insects, birds, animals, like the whole value, everyone can hear the thunder song. So he said that Buddha means very famous, right? We have to say yes, yeah, we have to accept that. Thì trước hết chúng ta biết là Phật where is that Buddha? He said, that Buddha is in your mind stream. Nhưng mà Phật ở đây không phải Phật bên ngoài, Phật ở đây chính là Phật bên trong của mình. Object. The point is like you don't have to follow the object. External way. Nên là khi mình nói là cung kính Phật thì không cần phải mượn cái Phật bên ngoài để cung kính, mà tự chính cái tâm đang cung kính lại là Phật. Chính cái tâm bình thường này phải tự thấy Phật, tự thấy tâm bình thường này là Phật, thấy tâm bình thường này là thấy được Phật. You're going to whole world, you never going to see Buddha. Còn như đi bên ngoài mà tìm Phật thì cứ đi dạo khắp thế giới, đi tìm khắp thế giới, khổ sở kiếm tìm khắp nơi cũng không thấy Phật được. So he said, okay, you want to see that famous Buddha, look to your mind stream. Don't go to all over the world to search the Buddha. Search on your mind. Nên đừng tìm Phật bên ngoài, tìm Phật bên tâm mình. Yeah, it's very beautiful, extremely, supremely beautiful voice in Tibetan words. So mình thấy cái cách lối dùng rất là đẹp. He says, okay, so that Buddha is perpetually present in the mind stream of 6 megaton sentient beings. That means ở đây nói rằng bản giác tức là Phật vốn nơi tâm chúng sinh. Cũng nói cách khác là tâm chúng sinh chính là Phật. So it's very clear, we cannot confuse this part. Mind stream, who has mind stream? All sentient beings have mind stream. Tất cả chúng sinh đều có tâm, tất cả hữu tình đều có tâm, đều có một cái tâm. Chính cái tâm đó là Phật. Tự nó vốn là Phật. Then in elements which never first even for an instant whole ở đây mới nói rằng giác tâm, giác ở đây đang chỉ cho tánh giác cũng tức là chỉ cho Phật. Giác tâm hai thứ không chia tách. Nghe tâm này chính là giác, chưa từng có xa lìa nhau, chưa từng có tách khỏi nhau. Vậy thì chúng ta có lang thang chỗ nào, chúng ta có lên chỗ cao nhất của tịnh độ hay xuống chỗ thấp nhất của tịnh độ thì Phật cũng không rời xa chúng ta. Chúng ta có thể vô minh, chúng ta có thể bám chấp, chúng ta có thể đố kỵ, nhưng mà tự cái giác của mình, tự cái Phật của mình không mất. Nên đây cũng gọi là kim cang tánh. Có nghĩa là không mất. Hungry ghost. We can take birth to animal realms. Chúng ta có thể sinh tái sinh đủ nơi, sinh làm thú, sinh làm súc sinh, sinh làm ngạ quỷ, đi khắp luân hồi. Phật tánh không mất, bản giác không lìa. You think amazing or no? I think it's amazing.
Because when we die, this body is going to lost, right? Yeah, so that is not amazing. Yeah. Các bạn có thấy rằng cái giá này thật gần gũi với mình không? Because when we born, this body comes together. When die, yeah, I want to take with me, but it's còn ví dụ mình nghĩ cái thân này là thân thuộc với mình đó, nhưng mà lúc mình chết có mang được cái thân này theo đâu. Nên thật ra cái giác này mới thân thuộc với mình. Not rely on. This body not rely on. Cái thân này thật ra không phải là chỗ để y tựa, mà còn phải y tựa bản giác của mình. Tại vì nó không đến không đi, chưa từng xa rời, chưa từng tách liệt. How amazing, wonderful song. So you hear that like you're waking up your mind too. Then bài ca này thật là tuyệt vời. Nghe bài ca mà thấy not tâm mình knowing tự that Buddha exists in themselves. The giác vốn thường ngay nơi chính mình. Themselves, how amazing. Lạ thay chúng sinh tìm nơi khác. Sometimes we are, Confucian also he say, how amazing beings. Because we have that Buddha của chúng sinh. Always with us. Cái giác tỏ tường, cái Phật, cái giác ngộ. Ngay nơi tâm mình, ngay nơi mình. Searching, looking Buddha is somewhere else. Nhưng mà cứ tìm Phật bên ngoài. So seek elsewhere outside themselves, how amazing. That amazing? Đã là Phật nhưng cứ lang thang tìm Phật. You just kind of like really crazy we are. Giống như một cái sự tưởng tượng vậy. Amazing, crazy. Tưởng tượng Phật. You have a Buddha, but you know seeing your own Buddha, looking Buddha. Tự vốn là Phật là đi tưởng tượng ra Phật để tìm Phật. The wrong area. So your target is in the east, you shooting arrows in the west. So how crazy we are. So that's called amazing. It is directly visible. Dẫu tỏ being like the giác vốn thường ngay nơi chính mình, lạ thay chúng sinh tìm nơi khác. Dẫu tỏ rõ ràng như mặt trời, lạ thay ít người thấy rõ ràng. Essence of the sun, yet view it is how amazing. So the natural mind is the same as the sun. Ở đây nói rằng là tự tâm của mình như mặt trời lúc nào cũng sáng ngã, lúc nào cũng rực rỡ, lúc nào cũng ngay đó, lúc nào cũng hiện tiền. Nhưng mà chúng ta không biết, chúng ta không nhận. How we ignorant, how we crazy too again, amazing. That also amazing. So it's here as a positive amazing and the negative amazing, two amazing. Sự điên đảo. So think about. Chúng ta phải quán chiếu như vậy. We have good these qualities. That is amazing. That's Phật positive. ngay sẵn nơi mình. Negative, but we have, but we don't know. Để tìm Phật bên not ngoài. Knowing, but we wanted that. Then we looking wrong directions, searching wrong directions. So that's also amazing. Means how we crazy. Chỉ cần vừa nhìn ra bên ngoài thôi, là coi như là đã nhìn sai chỗ rồi, không tìm thấy Phật được, nhìn sai hướng. Then next verses. Tiếp theo nói rằng bản văn nói rằng the one's own mind, chẳng có mẹ cha, Buddha itself, tâm là having Phật. no parents. Lạ thay chẳng có sinh hay con. The mind is Buddha, our mind is Buddha. Tâm mình là Phật. No need parents. Tâm mình thì không có cha mẹ. So this có nghĩa là không có ai sinh ra cái tâm này cả. Thân này thì phải có cha mẹ, phải có cha mẹ mới sinh ra được cái thân này. Rely on the food, clothes, phải nương tựa vào thực phẩm, quần áo để giữ gìn cái thân này. So mind actually cái thân mình phải nương tựa như vậy. Rely on anything. If you realize, nhưng mà tâm mình thì chẳng nương tựa vào đâu. We don't realize, nếu mình nhận được cái chỗ này thì mình được tự tại. Means body, mind is comes together. So I don't know, body control mind or mind control the body. What do you think? Còn nếu không thì chúng ta bị trói buộc. Mind control the body. Thật ra các bạn, theo các bạn thì như thế nào? Cái tâm này điều khiển thân hay cái thân này điều khiển tâm? Body, wind, mind, spirit. Mind is always the boss. Is over.
Thì khi thầy hỏi như vậy thì các đệ tử người Mỹ đang trả lời là tâm này điều khiển thân, và các vị khác bảo rằng tâm này mới là ông chủ. Yes, so the point is mind is the boss. Nên là Khenpo kết luận là như vậy. Cái chính phải là có tâm. Tâm mới là ông chủ. So there many yogis say differently. I would like to hear what he says, you know. So now we look to what he says here. So this body, mind, no parents, yeah. Ở đây ngài SHABKAR giảng rằng tâm mình thì không có mẹ cha. Never knows birth, so has no cause of death. Là thay chẳng có sinh hay tử. So mind, you see, no birth, no death. How amazing! It's always there. Thân này chẳng có sinh và tử. How amazing! No matter what is experience of the diverse joys and the sufferings. Tiếp theo là chẳng có mẹ cha tâm là Phật, là thay chẳng có sinh hay tử. Sufferings, it is not better hay là or thú, worse. là thay giác chẳng thêm hoặc trừ. Slight, how amazing! Slightest, how amazing! So you have joyful, happy. Ở đây nói rằng kỳ diệu thay, tóm giác của mình không có thêm hoặc trừ. Your nature is increasing? No, right? Ví dụ bình thường mình chạy niềm vui, mình cảm giác như là mình sáng lên, cái năng lượng của mình tăng lên, rồi khi mình chạy niềm vui, mình cảm giác như mình trùng xuống, mình mất năng lượng đi. Nhưng mà thật ra cái giác của mình thì không có tăng, cũng không có giảm, không có thêm, không có trừ. You know, sorrow extremely in samsara. Khi chúng ta chịu khổ đau trong luân hồi, thì giác mình không có giảm. Joy, happy, exciting. Khi chúng ta trải nghiệm niềm vui, thì giác mình cũng không có thêm, không có tăng. Giác là vẫn như vậy, như bất động. When thunderstorm affected to the sun, no, right? Sun is the same. Even thunderstorm there. Sấm rền vang hay là mây mù che phủ hoặc là một bầu trời trong xanh, thì đối với mặt trời cũng chẳng có khác biệt gì cả. So same, you know, we have a birth, we have a death, we have obstacles, emotions. Sometimes like mind is happy, joy. Tâm mình, but the nature is always trước sau không đổi. Same. Cũng như là mình có sống, mình có chết, mình có sinh lão bệnh tử, vui sướng khổ buồn. You know, that's nhưng mà tâm mình không có thay đổi. Up and down, but nature never happened that. Because the thunder is không có tăng hoặc giảm. And think about we have a frozen weather, but the sun it is the same, remain the same, right? Cũng như mặt trời trước sau nó vẫn như thế thôi, không có thay đổi gì cả. The you know degree heat is the same. Ví dụ ở dưới trái đất có sương mù đi thì mặt trời nó cũng đã có some days the weather is like nó nhạt đi. Beautiful, nice, but sun still same. Hôm nào ngày tốt, hôm nào ngày xấu, thực ra mặt trời nó vẫn cứ vậy thôi. Do mây mù trong trái đất mà thấy ngày tốt, ngày xấu, thì mặt trời nó có khác biệt. Hôm thì mình thấy trời thật đẹp, hôm thì mình thấy trời thật tăm tối. Nhưng mà mặt trời trước sau như nhau. Rồi khi vào ban đêm mình không thấy mặt trời nữa, nhưng mặt trời nó vẫn ở đó thôi. Nó vẫn không thay đổi. Tương tự cái tự tánh giác của mình cũng không có thay đổi. Still always the same. Consciousness is always upside down, up and down, I think. So that's the amazing. It is not better or worse in the slightest, the whole amazing. Giác chẳng có thêm hay trừ. Then next verses. This unborn primarily pure mind. Là thay tâm này vốn như chẳng sinh bản tính thường thanh tịnh, spontaneously into existence, hiện tiền tự tại từ vô thủy, vốn đã giải thoát tự giác tính. So this you know unborn primarily pure mindedness is mind is never born. Bản tính của tâm mình là thường thanh tịnh, nó chẳng có sinh ra. Primordially, never diluted. Vốn như it's always pure. Thường thanh tịnh. Truth. Nó là hiện thực. Comes spontaneously into nó là existence. chỗ chân thực. Nó là hiện tiền tự tại. It's always there means you know comes like also spontaneously into existence. How amazing.
hiện tiền tự tại thực đã thấy chẳng nương vào một duyên nào cả. So this promoter liberated self-knowing Đây is gọi là bản nature. lai giải thoát. It's Tức là liberated chỉ by cho tự living tánh của mình. what Xưa nay arises to chưa be từng có as trói it buộc. places how amazing. So our mind nature is always there. I'm beginningless time. Tâm mình vốn như vốn bất động, không đến không đi, từ vô thủy đến tận ngàn sâu. So there's the promoter, nature mind is liberated itself. Knowing means like no any obstacle effective to the true nature. Vốn đã giải thoát. It is always self-liberated. Và vốn đã giải thoát thì là gì? Không có cái gì là ngăn ngại được cái tự giác tính hay là cái bản tâm của mình. Nó vốn đã giải thoát rồi. Vốn không hề có gì trói buộc được nó cả. Into the nature mind, then you always that nature is Nghe lúc mình thấy được bản giác thì mình nhận ra xưa nay chưa từng có trói buộc. Last night and the day before night, self-liberation. Hôm qua chúng ta cũng có nói về cái bài ca này. Chúng ta cũng có nói về cái lý vốn giải thoát này. Yeah, delusion is your mind's consciousness. And vô then minh là gì? self-liberation means you are into the nature mind, not delusion. It's called non-draw. Thấy được bản tâm của mình xưa nay chưa từng có phiền não, xưa nay chưa từng có trói buộc. Thì cái đó gọi là vốn đã giải thoát. When you are into your non-draw states, that time we call, Ripa, nature Ripa, yeah? And when your mind is deluded, so that time you cannot call the nature Ripa. Khi mà tâm mình bị mê vọng thì mình sẽ không thấy được bản tánh của mình. Consciousness, right? Because you have subject and object. Yeah. And nature Ripa means no subject tâm thức object. của mình thì nó có đối tượng, nó có chủ thể và thất thể. Mà bản tâm của mình thì không có đối tượng. Cái bản giác của mình như cái ngọn đèn bơ vậy. Thường sáng tỏ, thường tỏ tường, không y tượng. Mình thấy được cái thường sáng tỏ, thường tỏ tường thì mình mới giúp được. Khi mình thì mình nhìn vào chính cái bản tánh của tâm này. Seeing mind, nature. Cái tâm đang tìm kiếm khắp nơi này, nay tự tỏ rõ chính đó. Thì mình thấy được cái bản tánh của mình. They don't have subject and object. Same is like lamb, butter lamb. Other lamb no need to see other lamb. So it sees itself. Đây gọi là không có đối đại, tự tâm tỏ rõ tâm. Cũng như là tự cái ngọn đèn bơ tỏ rõ cái ngọn đèn bơ. Ngọn đèn bơ tự nó tỏ rõ. Mình không cần phải cầm một cái ngọn đèn khác, hay mình không cần phải cầm cái đèn biên chiếu vào đèn bơ mình mới thấy đèn bơ, mà tự đèn bơ nó tỏ rõ. Cũng tương tự, ngay cái chỗ này mình thấy được bản tâm của mình thì tự tâm của mình là tỏ rõ. Như vậy chúng ta xong phần đầu tiên của cái bài ca này. Yeah, one song is finished. So now we go to the second one. Second one, Emaho. Emaho also amazing too, amazing. Fortunate son of the family, blessing undistractedly. Please blessing undistractedly. Do you get distracting or no? Okay, then Shaka Sororano said, I didn't say this, okay? Shaka Sororano, he said. Bài thứ hai thì no distracted, undistractedly. All of the conqueror of the three towns without exception, giving teachings to the bài ca thứ hai này thì mình chưa có bản tiếng Việt. Ban tổ chức sẽ cố gắng dịch cho quý vị để có vào cho buổi giảng ngày mai. Hôm nay mình chỉ nghe thêm một nói thôi. Three times Buddha actually. Đây nói về việc là tâm tử của chư Phật hãy lắng nghe và không sao nhãn tất cả chư thiện thể suốt cả ba thời. Đã giảng dạy rất là nhiều giáo pháp, 8.000.000 hệ thống vô biên vô tận như hư không, chẳng thể nào tính đếm hết.
Nhưng tất cả chỉ vì một đại nhân duyên duy nhất, khai thị tự tâm. Phật dạy rất là nhiều giáo lý. Phật dạy 84.000 giáo lý, không thể đếm được, vô tận vô biên. Nhưng chỉ vì một đại sự nhân duyên duy nhất mà thôi, khai thị tự tâm của mình. Ngoài ra không còn mục đích nào khác. Buddha Shakyamuni teaching is not talking about how to make the house. Ví dụ giáo lý của Phật Thích Ca thì không có dạy những cái như là create, share you like engineering instructions, cách xây like nhà, cách đào hồ nước, cách đào giếng nước. Ngài không nói về những cái chuyện thế gian đó, mà chỉ hoàn toàn tập trung vào việc giải thoát. So that's I think is very amazing. Nên thầy cảm thấy đây một điều rất là tuyệt diệu, lạ thay. He never focus any other like this samsara object create, because whatever we create is not going to liberate, not going to benefit that much. Còn như chúng ta mong vào luân hồi để cứu mình, his goal is liberation. Chúng ta sẽ không được giải thoát. That's why he chúng ta all phải shared nhìn teaching is tự tâm liberation. của mình, The highest level rõ tâm của mình ngay đây, thì đó là cái sự giải mind. thoát chân thực. Ở đó mình mới thấy được bản tánh của mình. So purpose of realizing all mind. The conquerors do not give teachings for any purpose other than that. They never Buddha give other than. Ở đây nói rằng là ngoại trừ mục đích đó ra, chư thiện thể không giảng pháp vì mục đích nào khác. Như vậy chư thiện thể chỉ giảng vì một mục đích duy nhất. So that's very clear. Đó là khai thị tự tâm, ngộ nhập Phật tri kiến. And only liberation, no purpose of benefit in this samsaric level. Phật dạy đều chỉ vì một mục đích đó thôi, không phải là để giải thoát, không phải là để làm giàu trong thế gian, không phải vì những mục đích của sinh tử, mà để thấy được bản tâm của mình. So that is we have to focus. Other many, the branches is very great teachings practice, but I think it's like for us, great is this Dzogchen meditation practices. No any other great in this. Có rất là nhiều giáo lý, nhưng tự thân thầy thấy cái giáo lý đại viên mãn này là chỗ tận cùng, chỗ vô thượng. Mấy giáo lý khác không so sánh được. Đó là một cái sự đốn ngộ, hoát nhiên đốn ngộ, phá tan sinh tử. Còn những cái mục đích khác của thế gian thì nó chỉ là tạm thời mà thôi. Những cái thế gian thì mặc dù nó mang đến hạnh phúc nhất thời, nhưng mà nó sẽ đem đến khổ đau về sau. Nên khi mà mình cầu nguyện đó, mình đừng cầu những cái mục đích thế gian. Đừng cầu cho ví dụ như mình trúng số. Có nhiều người ở trúng số thì lúc trúng thì họ vui lắm, nhưng mà về sau họ rất là đau khổ. Mình đâu biết được. Có nhiều cái thế gian mình tưởng là vui, nhưng càng lúc mình càng dấn sâu vào luân hồi. Nên khi mình cầu nguyện, hãy cầu nguyện một điều thôi, đó là cầu giải thoát. Nguyện cho con thấy được bản tâm của mình. Giống như Tổ Gambopa nói đó, tâm của chúng sinh hướng về giáo pháp. Giáo pháp, sự tu hành. Tổ Naropa dạy là nguyện tâm của tất cả chúng sinh hướng về tu hành. Nguyện tu hành là chánh đạo và nguyện. Then all these confusions, suffering is become arise the wisdom, yeah. Nguyện chánh đạo soi tỏ mê lầm, và nguyện mê lầm tỏ tường là trí tuệ. We wishing mình nên nguyện như vậy. Còn mình nguyện bằng cái vô minh, mình nguyện bằng cái điên đạo vọng tưởng, thì chưa chắc là những cái mình đạt được nó sẽ giúp mình hạnh phúc, hay là nó mang càng nhiều đau khổ về sau hơn. When we do some practice dharma, sometimes we say, I really wanted this. Khi chúng ta thực hành pháp thì đôi khi chúng ta cảm giác là tôi rất muốn cái này, tôi muốn đạt được cái này, tôi muốn đạt được điều này. If you practice goes really good,
even your want is incorrect, enlightened beings, Dharma protectors, Nếu các never bạn thực you hành have tốt that đó, happen. So that's I understand. That's why I have more trust in the enlightened beings. You khi know, mà if các bạn I cầu nguyện thì wish các bạn something, nên cầu nguyện if đến những no vị đã giác happening ngộ. that, I'm very happy. Because I thought, okay, so there is Nếu mà mình cầu purposely no nguyện need cái gì to đối với những vị happen. giác ngộ, với Phật, với hộ pháp giác ngộ đó, mà không được thành tựu đó, thì mình sẽ biết rằng thật ra cái mong muốn này của mình là vô minh vọng tưởng, là thành ra Phật mới không có viên thành cho mình. So that's why, you know, you nếu do không thì chắc mình something đã phải chịu nhiều đau khổ trong tương lai rồi. practice for your activity, dharma activity, and you doing something activity, you do some prayers, practice, but sometimes that never happen. You need to joy and happy. Nếu ví dụ mình có tâm nguyện làm một điều gì đó, mình cầu nguyện mà cuối cùng không được viên thành, thì mình nên cảm thấy hạnh phúc. Chư Phật đã gia hộ cho mình để điều đó không xảy ra. Do you understand? Yeah. Okay. So then, purpose of other than that, Buddha never say any other than that. So sometimes mình we quay lại giáo lý think, là ngoại trừ cái việc khai thị tự tâm ra, thì chư Phật giảng pháp không vì mục đích nào khác nữa. So people ask these questions, right? Buddha never pay attention to that. He doesn't want to create samsara anything. Even he knows, because he only focus absolutely 100% is liberation. His sharing is for liberation. Nên có nhiều người học thì họ thấy được cái điểm này, họ bảo là đúng là đạo Phật chỉ nói cái giải thoát mà thôi, không có nói những cái chuyện then we go to next sao nhãn. It's from Genji Mahamudra. As in example, tiếp theo là nói về một ví dụ được dùng trong Đại Thủ Ấn bên sông Hằng. Cũng như gốc rễ của một thân cây lớn bị cắt, thì 100.000 cành lá sẽ lụi tàn. Cũng vậy, nếu cắt phăng đi cái gốc của tâm, thì những cành lá của sinh tử là những bám chấp vô tận đều sẽ lụi tàn. So the first is example, first two sentences is example. Thì cái hai dòng đầu là ví dụ. Khi mình cắt cái gốc của một cái cây lớn, thì 100.000 cành lá của nó đều lụi tàn. If you cut the branch, then always come back again. So that's why. Còn mình mà không cắt cái rễ, mình cứ cắt cành, mình cứ cắt cái lá, thì cắt xong nó lại mọc, cắt xong nó lại mọc. Nhưng mà phải hiểu cái gốc của tất cả là tâm của mình phải cắt được cái gốc này. Còn tu mà không chú vào tâm mà bị kẹt vào thân, hoặc bị kẹt vào những cái bên ngoài tâm, thì nó giống như mình cắt cành, cắt lá đó, cắt xong nó lại mọc. Giáo pháp chân thật là phải hàng phục được tâm của mình. Điểm này rất là thâm sâu. Chúng ta phải tu hành để cắt được cái tâm của mình, cắt xuyên được tâm của mình. And the likewise of the one root of the mind is cut. We have to cut the mind. Samsara's leaves and the petals, grass. Tôi nói rằng là những cái cành và lá của luân hồi là những bám chấp vô tận, những phiền não không dứt, tất cả đều cũng lụi tàn. So Dharma is practices into our mind. Khi mà sự tu hành pháp thấm nhập tâm của mình đó, khi mình điều ngự được cái tâm điên đảo vọng tưởng của mình, thì mình đạt được cái sự tự tại, tất cả các pháp. Đức Phật gọi là đấng điều ngự. Sao gọi là điều ngự? Điều ngự đây là điều phục cái tâm điên đảo. Do thế mà được gọi là Phật. Có một câu chuyện rất đẹp là khi Đức Phật đạt giác ngộ. Đây mình chú thích là cái câu chuyện này dựa trên cái nhìn của chúng ta, của phàm phu chúng ta. His biography also who wrote has two different levels: ordinary people perception and very high level realizers.
Những người chứng ngộ khác nhau thì sẽ nhìn Phật một cách khác nhau. If enlightened, then his father requests come back to a kingdom. So he accepted, he come back to his kingdom. And then he come into Có một the lần kingdom. Phật được mời về So his vương quốc của son, Ngài. actually Buddha has a son, is Rahula. Ngài có một người con tên là La Hầu He La. told his mother, why is it different my father is and other people? Thì La Hầu La mới hỏi mẹ của mình là sao cha con lại khác với những người khác vậy? Cha con không có tài sản gì cả, nhưng mà ai cũng bị cha con điều phục. Not any amazing them. You know, they are not amazing. My father is amazing. He don't have anything. He didn't have weapons. His Những người kia có tài sản, có của cải, nhưng mà không có gì đặc biệt cả. Còn cha của con tại sao không có tài sản, không có của cải gì hết? Chỉ một mảnh vải che thân thôi. Mà giống như là cha có thể khả năng kiểm soát tất cả mọi người. Vì sao cha lại có năng lực như thế? Thì mẹ Ngài mới trả lời là vì cha con đã điều phục được tâm của mình. Ai làm chủ được tâm mình thì sẽ làm chủ vạn pháp. Do you understand? Đây là một điều rất là tuyệt diệu. Các bạn có hiểu không? Ai làm chủ được tâm mình thì làm chủ được vạn pháp, làm chủ được luân hồi, làm chủ được niết bàn. So the point is we practice meditate whatever we do. Nên điểm chính đây là chúng ta tu hành pháp gì thì phải tu tâm của mình, phải cắt phân được cái cội tâm của mình. Essence of the practice means live in the power, grasping the soul, or whether it's die. Very amazing and powerful. That's a powerful image, right? Cũng đây một cái hình tượng rất là đẹp là cắt đi cái rễ cây lớn, tất cả cành lá muôn ngàn chết hết. Cũng tương tự. Ở đây mình thấy cái ví dụ dùng rất là đẹp. Câu tiếp theo là cũng như một căn nhà trống có thể ở trong bóng tối suốt 1000 năm. Nhưng một ngọn đèn trong tích tắc sẽ xóa tan bóng tối 1000 năm của ngôi nhà. Tương tự như vậy, một sát na nhận rõ tự tâm mình là quang minh, thì tất cả ác nghiệp và chê chướng suốt hàng ngàn đại kiếp vô biên sẽ được thanh tịnh. More powerful the sun. These verses are recognized, you know. The first one is we just talked that verses like nature, recognize nature more powerful than any weapons. Đây mình thấy rằng tâm mình mạnh hơn tất cả các loại vũ khí trên đời. Tại vì ngay lúc mình làm chủ tâm mình thì mình làm chủ tất cả vạn pháp. Không có điều gì mạnh mẽ hơn nữa. The long as you recognize your mind nature, realize, so that's more powerful. Khi nào mình còn nhận được tự tâm của mình, nhận được tự tâm của mình thì giống như mặt trời vậy. But then the sun is impermanent. For our perception, you know, sunrise and going to sunset. Then no sun, so we don't see. So very short term, temporary. Then limited to see. So long as you recognize your natural mind, the aeons of darkness is dispelled. So aeons our ignorance is purified. Ngay lúc mình nhận được tự tâm của mình thì những cái ác nghiệp, những cái chê chướng suốt a tăng kỳ kiếp vô biên đều được thanh tịnh. Đây là cái cấp độ cao nhất của thực hành sám hối và tịnh hóa. Nhận được cái bản tâm của mình và mình có thể an nhiên tự tâm của mình thì đó là cái pháp sám hối cao nhất. Vì ngay đó thì hàng ngàn vô biên đại kiếp ác nghiệp được thanh tịnh. So other, you know, practice, same as the watch the cloth, come back again sometimes. You can purify, but they come back again. You know, and so many limited, but many methods to confessing, many methods, levels. Ở đây mình nói là có rất là nhiều phương pháp để thực hành sám hối, mỗi người một căn cơ khác nhau, nhưng mà cái pháp an nhiên tự tâm của mình là cái chỗ sám hối tuyệt diệu nhất, cái chỗ sám hối vi diệu nhất.
Tại vì khi mình biết được tự tâm của mình thì A tăng kỳ kiếp ác nghiệp được thanh tịnh. Mình thấy nó rất là uy lực. Mình nhận được tự tâm của mình thì mình là Phật. Ngay lúc nhận được tự tâm của mình thì mình thấy được cái chỗ nhất như của tất cả bổn tôn và chư Phật. Nên đây là cái sự giải thích ở đây. Then next one. The natural mind, obstacle, emotions never affected to the natural mind. In these verses, the pure brilliance, which is the nature of the sun's essence, sự quang minh thuần nhất là bản chất của mặt trời, không thể bị che đi bởi bóng tối của 1000 đại kiếp. Tương tự như thế, quang minh của bản tâm không thể bị che chướng bởi phiền não của đại kiếp. So, thousands years darkness cannot Nên ở đây mình biết là bóng tối của 1000 đại kiếp cũng không thể ảnh hưởng gì tới ánh sáng của mặt trời. Brilliance is the sun, which is the nature of the sun's essence, cannot be obstacle by darkness of 1000 years. Ở đây cũng tương tự cái sự rực rỡ của mặt trời, cũng như cái sự quang minh của tự tâm. Những vô minh vọng tưởng suốt đại kiếp cũng không thể che nó đi được. Cũng không thể làm che ngại cho nó được. Không thể làm chướng ngại nó được. So negative emotions cannot destroy to the natural mind. Nên là phiền não không thể nào phá hoại tự tâm, không thể nào làm tổn hại gì tới tự tâm được. We have that, quality. So Gyatso under he share for us. We have that nature. It's always within us. But đây mình tu hành để mình don't put effort, nhận ra một điều là tự tâm của mình vốn viên mãn, bản giác viên mãn vốn nơi tâm mình. Nhưng nếu mình không tu hành thì mình sẽ không nhận ra được. Cũng giống như là từ sữa mà có bơ, trong sữa đã có sẵn tính bơ, nhưng nếu sữa không được khuấy trộn lên thì bơ sẽ không xuất hiện. Thầy rất là rõ cái điểm này, tại vì ngày xưa thầy là dân du mục và gia đình thầy gia đình du mục và thầy phải làm bơ. Chanting the butter. Some normas high level area, no trees. They cannot make the, hold the butter inside there. Vì du mục có nhiều chỗ thậm chí cây cối cũng không có. Stomach. All the butter, they make put it into the, the said or that, the butter cannot out. Then put in there, we shake like this. Trong cái people stay, like two hands, like some people shake two. Trong cái chỗ mình làm bơ đó, đó mình lắc lên liên tục, mình đang khuấy động cái sữa để tạo ra bơ. Và phải tốn hàng tiếng đồng hồ mới có thể làm được. Thì cái đó mình mới có bơ. Some area has this words, trees, so they can make the, another tour like. Ở những cái vùng mà có cây cối thì họ lấy mình cái cây lớn đó để họ khuấy bơ bằng cái cây lớn đó. But make put in there, then you chant. Then comes butter. So now is of course another tour, and you put make another side. You does like this, turning, and the other side comes butter. Đây là ngài đang nói về cái việc làm bơ. But they always put effort. Và mình muốn làm bơ thì mình phải rất là mệt. I mean, you leave the milk, just leave there. If you don't do anything, leave. Còn nếu mà chỉ để cái sữa đó thôi mà không đánh nó lên thì cái sữa nó sẽ bị hư. Nó không có thành bơ được. Different method make create butter.
Nên phải có nhiều phương pháp khác nhau. We have dharma, different practice of dharma Thì teaching. chúng ta có hai phương pháp, một là lắc hay dùng cái this cây each lớn lớn teaching để khuấy bơ đấy. Có hai phương pháp khác nhau để dependent, làm bơ. like some Cũng have tương put tự có really rất là hard nhiều phương effort pháp khác nhau để tu hành. we have become realized. You know, I told you like another tour is like shaking two hands. It take really long time. Make is put in. Nhưng mà có phương pháp ngắn, phương pháp lâu, phương pháp nhanh. Ví dụ như mình dùng hai cái tay mình lắc bơ thì nó lâu hơn nhiều so với việc dùng cái cây lớn để khuấy bơ lên. Put in there, shaking is take really long time, longest one, that one. So now it's more the tours make very fast. Còn dùng cái cây thì nó sẽ nhanh hơn. Dzogchen meditation is the same as the fast tour to, you know. Và thầy cảm thấy với đại viên mạng giống như là cái lối mà dùng cái cây đấy, nghĩa là nó nhanh. Nhưng mà nhanh kiểu nào thì cũng phải làm, cũng phải dụng công. I'm sorry to interrupt. Sherab mentioned that perhaps you skipped a section like the sky's nature beyond measure of color and shape. Yes, thank you. Yeah, I skipped that part. Okay. So, like the sky is a nature beyond measure of color and shape, does not become tainted by black and white cloth. Mind's nature beyond Bây giờ measure Khenpo of quay lại cái color đoạn mà and lúc nãy shape chúng ta does bị kéo not mất. become tainted by the black and white of evil and virtue. Cũng như bầu trời nằm ngoài những khái niệm về màu sắc và hình thái, chẳng bị vướng nhiễm bởi mây trắng mây đen. Tự tâm mình cũng nằm ngoài những giới hạn của màu sắc và hình thái, không thể bị vướng nhiễm bởi ác hạnh hay thiện hạnh. The space didn't have a shapes and the colors. Does not become tainted by black and white clouds. Ở đây mình dùng bầu trời làm ví dụ, vì bầu trời nó vốn trong biếc. Bầu trời tức là cái không gian, cái hư không này nó vốn trong biếc. Nên là bởi nó trong biếc nên mà ánh mặt trời mới có thể xuyên qua, mình thấy được ánh mặt trời, mình thấy được ngắm mây. Cũng tương tự cái tự tâm của mình chẳng có màu sắc và hình thái, cũng không thể bị ô nhiễm bởi thiện hạnh hay ác hạnh. Tự tâm mình như hư không vậy. Negative action is black, you know, is example. Positive action is white, actually never affected to the natural mind. Thiện hạnh hay ác hạnh, trắng hay đen, đều chẳng vướng nhiễm gì đến tự tâm mình cả. Ví dụ như có những người họ nghĩ là bây giờ tôi phải làm cho tự tánh của mình sáng hơn, tôi làm cho tự tánh của mình mạnh hơn bằng cách là tôi tích lũy thiện hạnh. Rồi khi mà mình làm việc ác thì mình nghĩ rằng tôi vừa làm việc ác chắc tôi đã làm tổn hại tới cái tự tánh của tôi rồi. Nhưng mà thật ra không phải như vậy. Thiện hạnh hay ác hạnh đều chẳng dính dáng gì đến tự tánh của mình. Same, you know, like the negative evil deeds. Cũng như là mây trắng mây đen chẳng làm thay đổi màu sắc, chẳng làm thay đổi được cái vô sắc của bầu trời. Tất cả các pháp đều không ảnh hưởng đến tự tâm mình. More than if you do a lot of like evil things and behave stupid, then you don't have as good. Yeah, so that's a head, but to recognize. But this one talking about nature mind itself. So nature mind itself is never going to change anything. Có một anh đệ tử mới hỏi là nhưng mà thiện hạnh thì có phải sẽ giúp mình nhận ra tự tâm dễ hơn không? Has benefit, you know, recognize nature mind easily. Negative is going to more, you know, create. Khenpo trả lời thì đúng là thiện hạnh giúp mình nhận ra tự tâm dễ dàng hơn, nhưng mà đó là nhận ra tự tâm chứ tự thân thiện hạnh không thay đổi gì tự tâm mình cả. Là đây chúng ta đang học về cái bản chất vốn sẵn như bất động của tự tâm. So that's the absolutely correct thing. This is a điều này là hoàn toàn đúng. Do lấy đến từ Tổ Tilopa. Then we can go to the next one. Next one is already explained already long time. Wake up everyone. So if I skip the verses, you have to say right way. If I skip the verses, please.
For example, I know actually everyone is exciting and this teaching is beautiful. So really focusing, no focus at the word. Everyone focus at the meaning. So if skip the verses, like we don't recognize. Nếu mà thầy có lỡ mất For đoạn nào thì example, các bạn nhớ nhắc thầy maybe nhé. it's because of butter, but until it has been chanted, the butter does not arise. Or megators are the cause. Nhưng mình tiếp tục. Cũng như trong sữa có sẵn chất bơ, nhưng không được khuấy thì bơ không xuất hiện. Tất cả chúng sinh lang thang đều có sẵn Phật tánh, nhưng không tu hành thì chẳng thể thành Phật. So if we don't practice, then even nature is always there, cannot be Buddha. So that's why we are here right now. Yeah, and even we have a nature. Hôm nay chúng ta tụ hội tại đây để chúng ta tu hành. We don't have this teaching before, but the good is we have a connection to, karma to connection this teaching. That's also good news. We can say, unfortunately, so many lifetimes we are stuck in samsara. So fortune. So also another way, we are fortunate son. We have these teachings. No. That's also our fortune. Chúng ta thật sự rất là may mắn để nhận được những giáo lý này. If long as we practice, we can become Buddha in this life. Khi chúng ta tu hành và áp dụng giáo lý này, chúng ta có thể thành Phật trong một đời. So, especially the Dzogchen instruction means not only this life. You practice right now, you are right now Buddha. Đại viên mãn không nói xa xôi, ngay đây tu thì ngay đây thành Phật. That moment you have become Buddha there. That moment is Buddha. So that's the Dzogchen Mahamudra view. We're not talking about we're going to enlightenment in the Bardo and the next life. Just right now. Chúng ta đại viên mãn không nói xa xôi, không nói chuông bóng, không nói đời sau. Tu đại viên mãn đúng là ngay đây thành Phật. Ta cần phải thuần thực tâm mình với đại viên mãn. Right now you can shut down all these delusions. 1 minute. Okay. So that 1 minute you are Buddha, but then we have not only 1 minute, we have 1 hour, right? So all this 1 hour have to change to shut down all. Khi mình tu đại viên mãn thì ngay phút này mình thấy rõ tự tâm, mình tỏ rõ tâm mình, thì ngay phút này mình là Phật. Or you want to be 1 hour Buddha? The question is become. So we want to become 1 hour Buddha, right? The 1 hour Buddha is think about one day has 24 hours. You want to be only 1 hour Buddha, or you want 1 day become Buddha? So we want 1 day. Một giây tỏ rõ đại viên mãn thì 1 giây là Phật. 1 giờ tỏ rõ đại viên mãn thì 1 giờ là Phật. 1 ngày tỏ rõ đại viên mãn thì ngày đó mình là Phật. Nên mình hiểu như vậy thì mình sẽ có động lực để tu. Mình thành Phật 1 giây, thành Phật 1 giờ, thành Phật 1 ngày, thành Phật cả 1 tháng. Mình phải tu hành thuần thục tâm mình như vậy. Go to like 1 month means like we Buddha, but another 11 months is we are samsara. No, I wanted 1 year Buddha, Đầu mình phát nguyện chứ là 1 giây là Phật. Rồi mình từ từ tiến lên 1 giờ thành Phật, 1 ngày thành Phật, 1 tháng thành Phật, 1 năm thành Phật. So ở đây mình thuần thục cái tự tâm của mình thôi. Ngay đây tỏ rõ tâm thì ngay đây là Phật. Mỗi sát na mình mỗi sát na đều có đủ cái năng lực để mình thể hiện Phật quả viên mãn. Delusions run over us, and then we become just same as ordinary people who don't have any teachings. Còn như mà mình bị khuất phục bởi phiền não, mình để phiền não quật ngã mình, thì mình sẽ giống như là phàm phu vậy. Do you understand? Thế nên điều quan trọng là các bạn phải thường tỉnh giác, thường tỏ tường. That's why we need mindful. How do we apply mindfulness? Sometimes I be in the many people public place. So I wanted to become fast. Ví dụ như là, and they have a lane, right? I wanted to get front of people. Ví dụ mình đang xếp hàng, so then I think, mà mình muốn chen hàng. I have so many teachings, and so there's so many people that don't have these teachings. Oh, I have to calm down, So that's really helps that way. Mindful brain. Ví dụ của Khenpo là mình đang xếp hàng thì có người chen hàng, thì mình nghĩ rằng là
tôi được học pháp, tôi biết kiên định, nhưng mà họ không được học pháp, họ không biết kiên định, họ không biết kiên nhẫn, nên mình nên nhường cho họ. Thì Khenpo những cái cách tu hành này rất là ý nghĩa. Must be some compassion on the others, you know, and let us be mindful for the others, you know. So mình quán tưởng như vậy mà mình phát tâm Tuệ Bi trong mọi lúc. Yeah, so otherwise, tu hành như vậy là mình đang hiểu đúng pháp. Be with other people, we have become same as them, then we lost. Còn nếu mà mình không giữ được cái tỉnh giác tỏ tường, cái thường tỉnh giác tỏ tường, thì lúc mình tu hành, mình tu hành những lúc ra ngoài đời sống mình không khác gì phàm phu cả. Nên mình có cầu nguyện đến đức độ mẫu đó, đức độ mẫu tỉnh giác, nguyện cầu mẹ cứu độ. So that's why this mindful guide is always, you know, every situation, every place. Mình phải tu hành làm sao được mỗi phút, mỗi giây, mỗi sát na đều tỏ rõ tự tâm, tỏ rõ bản giác. So that's, you know, reminding yourself is really helpful. When you lose patience, tự tỉnh giác như vậy rất là quan trọng. You know, then helps us and due to many different activities, conditions in, you know, within this samsara and worldly activity, we always be with the people, right? Other people, other beings. Khi mà mỗi lần mình mất cái sự nhẫn, cái sự an nhẫn, mình phải nhớ cái tỉnh giác tỏ tường. Mình sống trong đời sống mình có rất là nhiều vấn đề phải bận tâm. You know, mindful instruction, think about this teaching. Then many situations you can handle, lose your patience. Thì mình sẽ không bị mất đi tỉnh giác. In many situations, you not grasping that much. So other ones like, I want to cảnh gì khởi lên mình cũng không chấp vào, mình không bị vướng mắc. Even without the car, I want to pass this car and I want to be first. So còn như mà mình không vướng mắc thì mình bị vướng mắc thì không những mình không biết nhìn định mà mình còn đi tranh đua với người ta, mình xếp hàng nhưng mà mình muốn hàng của mình đi trước. And always start with the lanes, you know, the airport, everywhere, right? Even get aboard the plane, I want to go fast, first one board. Ví dụ như lo thầy hay bị là xếp hàng mua vé, xếp hàng ở sân bay, lúc mà xếp hàng làm thủ tục ở sân bay thầy muốn chen hàng lên trước, lúc mà lên bay thầy cũng muốn leo lên trước. Thì chúng ta phải thường tỉnh giác, thường tỏ tường. Then this, you know, the situation never stress out for you. Thì không có cái trường hợp nào, không có tình huống nào làm mình căng thẳng được hết. Tất cả các tình huống mình đều có thể an nhiên một cách hoan hỷ và không vướng bận. So public chairs, be in the, I want to sit down, you know, look in the chair first, right? So then think about it mindfully. Oh, just others must have this, you know, because I can standing. So you can offer the seat for others. Ví dụ như mình vô chỗ ngồi đi xe buýt ấy, mà người ta ngồi hết, mình không có chỗ ngồi, mình phải đứng, thì mình cũng nên phát tâm hoan hỷ. Vì mình đang nhường mọi người cho mọi người được ngồi, mình đứng. Cách thực hành này rất là ý nghĩa. Mình đang chuyển hóa cái tình huống. Long as you do that, you know, it's good practice. Change the, you know, life, daily, you know, practice. So practice is not only in the cave. This Shakatsotorandra Malarepa, they are stay in the cave, right? The practice, but our case we cannot stay in the cave. Phải tu mọi lúc mọi nơi, không thể vô hang núi mới là tu. Ví dụ những vị như tổ Naropa hay tổ SHABKAR thì các vị tu trong hang núi, nhưng mà tình huống trong cuộc sống chúng ta không có tu trong hang núi mà chúng ta phải ứng dụng giáo pháp vào mọi mặt của cuộc sống. Chúng ta phải thường chánh niệm tỉnh giác tỏ tường. You know, then we are becoming the lotus flower. Khi đó chúng ta sẽ như hoa sen vậy. Hoa sen ở giữa bùn mà không bị vướng nhiễm bởi bùn. The water is really dirty, right? Smell and dirty. You don't want to swim in the where is lotus flower growing. You don't want to take bath there. But lotus flowers are pure, clear. And the same, you know, we also be within these samsaric beings together. So if long as we have mindful guide, use this teaching, then everything's become great. Thì mọi thứ sẽ tự nhiên tốt đẹp. Understand, you know. Chúng ta cần phải khéo hiểu so như vậy. Then this teaching really benefit, change the life. So otherwise, you know, the song is beautiful, and I don't have good voice.
You know, Yang has a good voice too. He can sing, but I don't have that voice, good to sing. But otherwise, like good melody and good this, you know, I mean, this words is great. We heard that happy and joy. But when we finish this, then these teachings go to space, dissolve to the space, not in your mind, 100% gone. So then we get in the samsaric situations. Nếu mà mình So tu we have giáo lý become này càng same tốt, as the other people who don't have any teachings. thì chúng ta sẽ có thể như hoa Do you sen giữa understand? vùng lầy So khi mà sống mình that thanh time we tịnh giữa really luân hồi. think about, Còn nếu mà không I có have tỉnh giác, this teaching, lúc mình vào thế you know, gian mình bring hành this xử, teaching cách out mình cư xử, activity, cách mình nói năng không khác gì dealing with những other người people. không tu cả. So that really helps. Sometimes you cannot apply Chỗ right này phải tự moment, mình a quán little chiếu. take time. Dĩ You nhiên là know. không phải trong một So sớm even we mà create some có thể ứng negative dụng giáo time, pháp một cách you know, tuyệt hảo through vào our đời sống thế emotions. gian, mà But mình that phải thuần moment you thục don't từ want to từ. accept, but later calm down, we regret. That's also the you know, some of the you practice Dharma. So otherwise, if someone don't have a Dharma teaching, no practice, they create something negative, then they're no regret. They're more Ví dụ như happy. chúng ta tập, You know, chúng I ta làm một did điều that, gì I'm sai, winner, chúng ta only hối they lỗi, feel chúng the ta sám winner. hối. You know. Còn như những người không tu á, So họ làm những that's điều bất why thiện mà họ không biết Dharma hối lỗi, họ practice không biết very sám hối, mindful, mà họ còn and then cảm thấy vui vì cái we điều can bất thiện họ vừa confess làm. negativity Nên also là can điều này không purify. tốt. Thế nên bây giờ chúng ta Then chưa có many thể ứng dụng activities tỉnh we giác can của mình bring một to cách the Dharma tuyệt vời vào practice. đời sống được, thì chúng ta cần phải So tu hành that's cái pháp sám hối. important. Đây là điều quan trọng. Otherwise, this teaching is beautiful, but we go into the samsara, then Dharma is a Dharma, and our activity, we put Còn it như separate. nếu mà mình không ứng dụng được No tỉnh going giác to á, benefit. thì Phật là Phật, Yeah. Pháp là Pháp, tôi là tôi, So chẳng that's dính nhập the gì we nhau have hết, to mình không khác gì understand. người bình thường cả. This practice bring to our daily life to use this Nên cần phải ứng dụng giáo pháp vào teaching. đời sống hàng ngày What của time mình. is now? 6:06. So already time is finished? Was it 2 hours? It's 2 Yeah. hours and 12, yeah. Okay, so now going to finish soon. Sorry about the translators, and also some area is too late. So, okay, I think we can finish it there. Today, this all megators are the cause Sugata Garbha. But if they do not practice it, sentient beings do not become Buddhas. So long Chúng as ta we chuẩn bị kết thúc practice buổi giảng, chúng ta sẽ học this tiếp hai dòng này. teaching, we Và can chúng ta become xong Buddha. hôm nay. That's the Mọi kẻ lang thang, mọi we chúng can sinh give lang thang guarantee, vốn có tánh you know, Phật, không tu, nhưng không 100% tu sure. thì không thể thành Phật. So many meditator practitioners use that, they have become Buddha. Why we cannot become Buddha, right? So I'm sure we can become Buddha as long as we practice. Ai cũng có thể thành Phật cả, So người ta that's thành the Phật được, amazing. mình cũng có thể thành Phật, vì ai cũng có Phật Going tánh, to ai cũng có thể finish giác the ngộ giải thoát. teaching and going to do the dedication second. Chúng ta xong phần giáo lý, bây giờ chúng ta tới phần hồi hướng. Dorje chang Telopa Naropa Marpa Malarepa Dharma Lodi Gambopa Kim Cang Trì, chư liệt tổ Tilopa, Bilarepa, Pháp Vương Gambopa, Đức Pháp Mô Trúc Ba và Pháp Chủ Rikumba, xin ban hồng ân các tường của chư vị tổ sư dòng Khenpo, nương công đức này nguyện con đạt được toàn giác, thông qua việc chiến thắng mọi kẻ ác hại là vô minh điên đảo, nguyện tất cả những ai chìm trôi trong con sóng sinh lão bệnh tử đều vượt qua được bể khổ luân hồi. Bồ đề tâm trân quý, tâm vô thượng, nguyện sinh nơi chưa sinh, không những nơi đã sinh mà tăng trưởng vô ngại. Con nguyện cầu cho đạo sư được sức khỏe, con nguyện cầu cho đạo sư được trường thọ, con nguyện cầu cho công hạnh hoàng pháp của ngài được được phát dương quang đại. Nguyện con không bao giờ xa lìa khỏi ngài. Như Văn Thù Sư Lợi Đại Dũng đã chứng ngộ thực tánh, và cũng như Đức Văn Thù, con sẽ đi theo con đường của các ngài và hồi hướng tất cả thiện hạnh cho tất cả chúng sinh như các ngài đã hồi hướng. Nương hồng ân của chư Phật đã chứng đạt Tam Thân, nương hồng ân của giáo pháp
như thị như hồng ân của tăng đoàn thống nhất. Nguyện những lời khẩn cầu này được viên thành như con đạo hồi hướng, như công đức của con mọi chúng sinh trong ba thời và niết bàn cùng với thiện căn này. Nguyện con mọi chúng sinh nhanh chóng đạt được vô thượng viên mãn chánh đẳng chánh giác. Nguyện cho giáo huấn của Đức Rinpoche Ratnasi, bậc toàn tri pháp vương duyên sinh thánh giả sẽ được xiển dương thông qua công hạnh văn tư tu cho tới ngày tuyệt dứt luân hồi. Om mani padme hum, mani padme hum, om mani padme hum, om mani padme hum, om mani padme hum. Okay, so now in the zone, if you needed to leave, you can go. And some people have questions, I think. I see the hand raisings. So I can take short questions. If you needed to go, you can go. Bây giờ giáo lý đã Maybe xong. not hand raising, right? This is my delusion, I think. Có một số bạn giơ tay, có một vài câu hỏi. So thank you everyone. Nhưng mà chúng ta tạm kết thúc buổi giảng đây. Cảm ơn tất cả mọi người. See you tomorrow, same time. Tashidade, nguyện gặp các bạn vào ngày mai. Same place, yes, same place, same time. Cùng ở nơi này. Thank you. Thank you, Zone people. Cảm ơn tất cả các bạn. Cảm ơn những người tổ Thank chức. you, everyone. Thank you for all the translators and all the Zoom team. Thank you very much for everything. This is my delusion, I think. Thanks, everyone. Thanks, Fawn. Go ahead and close the meeting out. We'll see everybody tomorrow. You can join on this